같이 기도하고 Chúng ta 시작하겠습니다. cầu nguyện để bắt đầu ạ. 거룩하시고 자비로우신 우리 아버지 하나님, 진심으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng thánh khiết và giàu lòng thương xót. 죄인인 저희, 아무것도 아닌 저희 포기하지 않으시고 구원해 주심을 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con chẳng là gì cả và chúng con là những tội nhân, thế nhưng mà Ngài đã không có bỏ mặc chúng con, mà Ngài đã thương xót lấy chúng con và đã ban cho chúng con sự cứu rỗi. 십자가에서 보여주신 그 크신 사랑으로 저희를 구원해 주시고 주님 자녀 삼아 주심에 너무나 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con cảm tạ Chúa biết bao, bởi vì thông qua huyết báu của Ngài đã tuôn đổ ở trên thập tự giá mà Ngài đã cứu rỗi chúng con và cho chúng con được làm con cái của Ngài. 구원받은 이후에도 저희를 버려두지 않으시고 주님 은혜 가운데 말씀 가운데 살아갈 수 있도록 도와주심도 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì sau khi chúng con nhận được sự cứu rỗi, Ngài không có bỏ mặc chúng con mà Ngài cũng luôn giúp đỡ chúng con và cho chúng con được ở trong ân điển của Chúa. 주님께서 저희를 정말 가치 있는 사람으로 또 가치 있는 삶으로 살아갈 수 있게 인도해 주심도 감사드립니다. Chúng con cũng cảm tạ Chúa vì Ngài dẫn dắt chúng con để chúng con có thể sống một cái đời sống có ý nghĩa và có giá trị. 주님 오실 날이 얼마 남지 않았음을 마지막 때의 징조를 통해 알아가고 있습니다. Chúa ơi, thông qua những cái dấu hiệu của thời kỳ tận thế mà chúng con đang biết được rằng ngày Chúa đến lại không còn bao xa. 이 마지막 때 저희가 마음을 더욱 잘 지킴으로 주님의 영광과 복음만을 위해 힘껏 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để khi sống trong thời kỳ tận thế này thì chúng con có thể giữ vững tấm lòng của chúng con, mà chúng con có thể luôn chỉ sống vì ý muốn và tin lành của Chúa. 저희 모두가 주님 안에서 거룩한 원한을 품고 주님 마음을 시원케 해드리는 자가 될 수 있도록 제 삶을 다스려 주시옵소서. Nguyện xin Ngài cũng cai trị đời sống của chúng con để tất cả chúng con có thể đem theo cái nỗi oán hận thánh khiết để có thể sống một cái đời sống báo đáp ân điển của Ngài. 어떤 상황에서도 선하신 주님, 사랑과 그 은혜가 영원하신 그 주님을 잊지 않도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ chúng con để dù chúng con rơi vào trong bất cứ hoàn cảnh nào đi chăng nữa, chúng con cũng không quên đi Đức Chúa Trời là đấng nhân lành, Ngài là đấng luôn có ý muốn tốt đẹp. 수양회를 앞두고 전도하는 모든 발걸음마다 주님께서 도와주시길 기도드립니다. Chúng con cũng cầu nguyện xin Chúa Ngài cũng gìn giữ và giúp đỡ cho những bước chân của các anh chị em đang cố gắng để truyền giảng cho những linh hồn mới cho đợt hội tu dưỡng sắp tới. 주님께서 기뻐하시고 주님께 영광이 되는 귀한 수양회가 될 수 있도록 함께하여 주시옵소서. Xin Chúa cũng ở cùng với chúng con để hội tu dưỡng mùa hè này sẽ trở thành một hội tu dưỡng làm đẹp lòng Chúa và công việc của Chúa được diễn ra. 또 오늘의 말씀이 저희 심령 가운데 바르게 심겨져서 제가 남은 생에 더욱 주님을 위해 힘써 sal아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài cũng ở cùng với chúng con trong thời giờ ngày hôm nay để thông qua lời của Chúa ngày hôm nay thì lời của Ngài cũng sẽ được khắc sâu vào trong tâm linh của chúng con để trong phần đời còn lại này chúng con có thể sống vì ý muốn của Chúa. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 이 구약 성경 열왕기하 13장입니다. Chúng ta mở sách Cựu Ước ạ. Sách Các Vua 2. Đoạn 구약 13. 성경 열왕기하 13장 Các Vua 2 đoạn 13. 14절부터 19절입니다. Các Vua 2 đoạn 13. 14절부터 19절입니다. Từ câu 14 đến câu 19 ạ. 제가 한 절씩 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc từng câu một ạ. 엘리사가 죽을 병이 들매 이스라엘 왕 요아스가 저에게로 내려가서 그 얼굴에 눈물을 흘리며 가로되 내 아버지여 이스라엘의 병고와 마병이여 하매 Elise lâm bệnh và do bệnh ấy ông phải qua đời. Trước đó Joach vua Israel xuống thăm ông, khóc trước mặt ông và kêu than: cha tôi ơi, chiến xa và kỵ binh của Israel. 엘리사가 저에게 이르되 활과 살들을 취하소서 활과 살들을 취하매 Elise nói với vua: xin vua lấy cung và tên ra đây. Joach lấy cung và tên. 또 이스라엘 왕에게 이르되 왕의 손으로 활을 잡으소서 곧 손으로 잡음에
엘리사가 자기 손으로 왕의 손을 안찰하고 Elise lại nói với vua Israel, vua hãy dương cung lên, vua liền dương cung, rồi Elise đặt tay mình trên tay vua. 17절 같이 읽습니다. Câu 17 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. Và 가로되 nói, hãy 동편 mở 창을 cửa sổ về 여소서 hướng đông, 곧 rồi anh 열매 mở cửa ra. 엘리사가 Elise 가로되 lại nói, 쏘소서 hãy bắn, 곧 vua 소매 liền bắn. Bây 엘리사가 giờ 가로되 Elise 이는 nói, 여호와의 ấy là 구원의 mũi tên 살 chiến thắng 곧 của Đức 아람에 Giê-hô-va. 대한 Tức là 구원의 mũi tên 살이니 chiến thắng của 왕이 Aram. 아람 Thì 사람을 vua sẽ đánh quân 진멸하도록 Aram tại 아벡에서 Aphek cho đến 치리이다. khi tận diệt chúng. 또 가로되 살들을 취하소서 곧 취하매 엘리사가 또 이스라엘 왕에게 이르되 땅을 치소서 이에 3번 치고 그친지라. Elise nói tiếp, xin vua hãy cầm lấy các mũi tên. Vua liền cầm lấy. Elise lại bảo vua Israel, hãy đập xuống đất. Joach đập 3 lần rồi ngừng lại. 19절도 같이 읽습니다. Câu 19 chúng ta cũng cùng đọc với nhau. 하나님의 사람이 노하여 가로되 왕이 5, 6번을 칠 것이니이다. 그리하였더면 왕이 아람을 진멸하도록 쳤으리이다. 그런즉 이제는 왕이 아람을 3번만 치리이다 하니라. 예, 저희가 지금까지 3, 4번만 쳤다면요, 앞으로는 5, 6번을 치는 그런 그리스도인이 되었으면 합니다. Và từ giờ đến trở đi, thầy cũng hy vọng là các anh chị em của chúng ta, nếu như cho đến hôm nay chúng ta đã chỉ đánh 2-3 lần rồi, thì chúng ta từ giờ về sau chúng ta sẽ đánh được 4-5 lần và 5-6 lần. 예, 오늘은 원한이 부족했기 때문입니다 라는 제목으로 좀 말씀을 드리겠습니다. Hôm nay thầy sẽ chia sẻ bài giảng với cái đề mục là thiếu nỗi oán hận ạ. 14절이요. Câu 14 ạ. 엘리사가 죽을 병이 들매. Elise lâm bệnh và do bệnh ấy ông phải qua đời. 예, 엘리사는 하나님의 선지자입니다. Elise là nhà tiên tri của Đức Chúa Trời ạ. 하나님께 귀히 쓰임 받던 사람이었습니다. Là một người được Đức Chúa Trời sử dụng quý giá. 그런데 그도 죽을 병이 들었어요. Tuy nhiên ông ấy đã mắc lâm bệnh và qua đời ạ. 그럴 수 있습니다. Và có thể như vậy ạ. 꼭 죄를 지어서 병에 걸리는 게 아닙니다. Chứ không phải nhất thiết là do phạm tội nên mắc bệnh đâu ạ. 죄를 지어서 다치는 것도 아닙니다. Cũng không phải là do phạm tội mà bị thương đâu ạ. 그럴 수도 있지만 아닐 수도 있습니다. Có thể như vậy, nhưng cũng có thể không phải như vậy. 그래서 우리는 누군가 병에 들었거나 다쳤을 때 판단하는 걸 지극히 조심해야 합니다. Vậy nên là chúng ta cực kỳ phải thận trọng trong cái việc là khi mà ai đó bị bệnh, lâm bệnh hay là bị thương mà chúng ta phán xét thì không được ạ. 저분 신앙생활 잘 못하셔서 저렇게 병 걸리신 거 아니야? Chẳng phải cái người kia là do thực hiện đời sống đức tin không tốt nên mới bị lâm bệnh như vậy hay sao? 예, 판단은요 오직 하나님께 속한 것입니다. Sự xét đoán này thì chỉ thuộc về ở nơi Chúa mà thôi ạ. 예, 엘리사도 병 걸려 죽었어요. Elise đã lâm bệnh và qua đời ạ. 자, 그런데 그때 이스라엘 왕 요아스가 이 엘리사를 찾아갑니다. Nhưng vào lúc bấy giờ vua của Israel là Joach đã tìm gặp Elise ạ. 14절이요. Cho câu 14 ạ. 엘리사가 죽을 병이 들매 이스라엘 왕 요아스가 저에게로 내려가서 그 얼굴에 눈물을 흘리며 가로되 내 아버지여 이스라엘의 병구와 마병이여 하매. Trước đó Joach vua Israel xuống thăm ông, khóc trước mặt ông và kêu than: cha tôi ơi, chiến xa và kỵ binh của Israel. 요아스가 슬픈 것이죠. Joach lúc bấy giờ thì đang buồn bã. 이스라엘의 병과 마병이었던 엘리사가 죽게 되었으니 마음이 슬픈 것입니다. Bởi vì lúc bấy giờ là Elise là chiến xa và kỵ binh của Israel đang lâm bệnh và sắp qua đời ạ, nên là buồn ạ. 병거가 무엇입니까? Chiến xa và kỵ binh là gì ạ? 마병은 무엇입니까? Chiến xa là gì ạ? 병거는요 이렇게 말에 매여서 이렇게 타고 가는 전차잖아요. Kỵ binh ạ thì cưỡi ở trên xe ngựa rồi đi ra chiến trận đúng không ạ? 예, 마병이라고 하는 것은 말을 타고 전쟁하는 군병들입니다. Còn chiến xa ở đây là cái xe ngựa để mà người lính đi ra chiến trận. Còn kỵ binh ở đây là chỉ những quân lính cưỡi chiến xa đó để đi ra mặt trận ạ. 예, 이스라엘의 병과 마병들이 많이 있는데 Ở Israel thì có nhiều chiến xa và kỵ binh. 진짜 이스라엘의 병과 마병은 엘리사였던 겁니다. Nhưng mà lời này ý muốn nói rằng nhưng chiến xa và kỵ binh thật sự của Israel đó chính là Elise ạ. 병과 마병을 통해서 적들을 막잖아요. Thông qua chiến xa và kỵ binh có thể ngăn chặn được kẻ thù đúng không ạ? 전쟁을 하지 않습니까? Và chẳng phải là dùng chiến xa và kỵ binh để chiến tranh hay sao? 근데 실제로 이스라엘을 지키고 있었던 사람은 엘리사였던 겁니다. Nhưng mà trên thực tế người mà đã thực sự gìn giữ bảo vệ Israel đó chính là nhà tiên tri Elise này. 엘리사는 하나님에 대한 신앙을 사람들에게 심겨주려고 했었죠. Bởi vì Elise đã cố gắng gieo cái đức tin về Đức Chúa Trời cho dân chúng Israel ạ. 하나님 편에 서야 하나님을 바르게 섬겨야 승리가 있으니까요. Phải đứng về phe của Đức Chúa Trời
rồi phải thờ phượng Đức Chúa Trời thì mới có thể giành phần thắng ạ. 그래서 엘리사는 이스라엘 사람들의 신앙을 지키기 위해서 노력을 했고요. Thế nên Elise đã cố gắng để có thể giữ vững đức tin cho những người dân Israel ạ. 그리고 외세의 침략으로부터 지키기 위해서 노력했던 사람이었습니다. Và ông cũng là một người đã cố gắng nỗ lực để có thể bảo vệ dân Israel khỏi cái sự xâm lược của kẻ thù ạ. 그런데 이제 그가 죽게 되었으니까요. Tuy nhiên lúc bấy giờ khi Elise lâm bệnh và sắp qua đời 요아스는 왕 입장에서 이제 걱정이 되는 겁니다. thì Joach ở lập trường làm vua như thế vậy thì bắt đầu lo lắng ạ. 그런 마음을 엘리사가 모를 리가 없겠죠. Và Elise thì không thể nào mà không biết được cái nỗi lòng đó của vua Joach ạ. 그래서 이제 엘리사는 요아스 왕에게 말을 합니다. Vậy nên Elise đã nói với vua Joach như thế này: 활과 살을 가져오게 하십시오. xin vua hãy lấy cung và tên ra đây. 요아스가 그대로 가져왔습니다. Và Joach đã đem cung và tên ra. 그리고 이제 활과 화살을 잡으십시오. Rồi Elise khuyên vua rằng xin vua hãy cầm lấy cung và tên đó. 요아스 왕은 그 말에 순종해서 활과 화살을 잡았습니다. Thì Joach đã vâng phục theo lời đó của Elise và đã dương cung lên ạ. 그때 16절 뒤에 보시면요. Chúng ta nhìn ở phía cuối của câu 16 ấy ạ. 엘리사가 자기 손으로 왕의 손을 안찰하고 Rồi Elise đặt tay mình trên tay vua. 엘리사가 요아스 왕의 손에다가 자기 손을 이렇게 댄 겁니다. Elise đã đặt tay của mình lên trên tay của vua Joach ạ. 하나님께서 함께 해주시겠다라고 이렇게 약속해 주는 거예요. Điều đó ý muốn nói rằng Đức Chúa Trời hứa rằng là Đức Chúa Trời ở cùng với Joach đấy ạ. 하나님께 순종하면 분명히 하나님께서 도와주실 거라는 그런 약속을 준 겁니다. Và làm hành động như thế vậy là để ban cho cái lời hứa rằng nếu như vua vâng phục theo ý muốn theo lời của Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời nhất định sẽ giúp đỡ vua ạ. 나와 함께 하셨던 하나님이 요아스 왕 당신과도 함께 할 것입니다라는 뜻입니다. Và đó cũng là một cái biểu hiện muốn tỏ ý rằng Đức Chúa Trời ở cùng với tôi là Elise này cũng sẽ ở cùng với anh. 그리고 이제 엘리사 선지자는 요아스 왕에게 창문을 열라고 말을 했습니다. Rồi sau đó thì nhà tiên tri Elise đã nói với vua Joach rằng xin vua hãy mở cửa sổ ra. 요아스 왕은 그 말에 순종해서 문을 열었습니다. Và Joach đã vâng phục theo lời đó, đã mở cửa sổ ra. 그리고 이제 활을 쏘라고 말을 했습니다. Rồi sau đó Elise có bảo Joach rằng hãy bắn tên đi ạ. 근데 이게 무슨 살이냐면요. Nhưng mà tên này là tên gì ạ? 17절에 Cho câu 17. 가로되 동편창을 여소서 곧 열매 엘리사가 가로되 쏘소서 곧 쏘매 엘리사가 가로되 이는 여호와의 구원의 살 곧 아람에 대한 구원의 살이니 왕이 아람 사람을 진멸하도록 아벨에서 치리이다. Và nói hãy mở cửa sổ về hướng đông, Joach mở cửa ra. Elise lại nói hãy bắn, vua liền bắn. Bấy giờ Elise nói ấy là mũi tên chiến thắng của Đức Giê-hô-va, tức là mũi tên chiến thắng quân Aram, vì vua sẽ đánh quân Aram tại Aphek cho đến khi tận diệt chúng. 무슨 살이었습니까? Tên gì đấy ạ? 구원의 살이었습니다. Mũi tên chiến thắng ạ. 승리의 화살이었습니다. Mũi tên chiến thắng ạ, mũi tên cứu rỗi ạ. 요아스 왕뿐만 아니라 우리에게도 수많은 이 약속의 화살들이 있죠. 승리의 화살이 있습니다. Không chỉ với vua Joach như thế mà đối với chúng ta cũng đã có rất nhiều những cái lời hứa là những cái mũi tên này, đúng không ạ? 말씀이죠. Đó là lời của Chúa, đúng không ạ? 하나님께서 우리에게 수많은 약속의 말씀을 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta vô vàn những lời của Chúa, có lời hứa. 우리가 그 말씀대로만 살아간다면 Chỉ cần chúng ta sống theo lời của Chúa ấy 하나님께서 약속하신 승리와 축복을 누릴 수 있습니다. thì chúng ta có thể hưởng thụ được cái sự chúc phước và sự chiến thắng mà Đức Chúa Trời ban cho ạ. 그리고 이제 엘리사가 요아스 왕에게 말을 하는 것이죠. Rồi sau đó thì vua Joach đã nói với Elise như thế này. 18절에요. Cho câu 18 ạ. 또 가로되 살들을 취하소서 곧 취함에 엘리사가 또 이스라엘 왕에게 이르되 땅을 치소서 이에 3번 치고 그친지라. Elise nói tiếp, xin vua hãy cầm lấy các mũi tên. Vua liền cầm lấy, Elise lại bảo vua Israel hãy đập xuống đất. Joach đập 3 lần rồi ngừng lại. 살들을 취해서 땅을 치라고 했는데 Elise nói với vua rằng xin vua hãy cầm lấy các mũi tên mà đập xuống dưới đất. 이 요아스 왕이요 3번만 치고 그친 거예요. Nhưng mà Joach chỉ đập có đúng 3 lần rồi dừng lại. 그걸 보는 엘리사의 반응이 좀 이상합니다. Nhưng mà khi thấy cái hành động đập có 3 lần đó của Joach thì phản ứng của Elise thì hơi kỳ lạ. 19절에요. Câu 19 ạ. 하나님의 사람이 노하여 가로되. Người của Đức Chúa Trời nổi giận với vua và nói 엘리사 선지자가 왜 화를 냈을까요? tại sao nhà tiên tri Elise lại nổi giận ạ?
요아스 왕은 참 겸손했던 사람입니다. Vua Joach là một người thực sự rất khiêm nhường ạ. 왕이지만 Mặc dù là vua, 엘리사라는 하나님의 선지자에게 다가가서 nhưng mà vua lại đích thân đến gặp mà nhà tiên tri của Đức Chúa Trời là Elise. 내 아버지여, 내 아버지여. Rồi thưa rằng cha tôi ơi. 왕이지만 선지자를 존중하는 마음이 있잖아요. Mặc dù Joach làm vua nhưng mà đã có cái tấm lòng tôn trọng nhà tiên tri đúng không ạ? 또 요아스는 순종의 사람이었습니다. Rồi Joach cũng là một người biết vâng phục ạ. 하나님의 사람 엘리사가 말한 대로 그대로 순종했습니다. Bởi vì vua đã vâng phục theo y như những lời mà người của Đức Chúa Trời là nhà tiên tri Elise này đã nói ạ. 활과 살을 잡으라 그래서 곧 잡았고요. Khi Elise ra lệnh rằng hãy cầm đem cung và tên ra thì Joach cũng đã đem cung và tên ra. 문을 열라고 하니까 바로 열었고요. Rồi khi mà sai rằng là hãy mở cửa sổ ra thì vua đã lập tức mở cửa. 엘리사가 활을 쏘라고 하니까 요아스가 바로 쏘았고요. Rồi khi mà Elise phán rằng hãy bắn tên đi thì Joach cũng đã liền bắn tên luôn ạ. 겸손의 사람이고 순종의 사람이잖아요. Tức là Joach là một người khiêm nhường và một người biết vâng phục đúng không ạ? 근데 왜 엘리사 선지자가 화를 냈냐는 겁니다. Nhưng mà tại sao lúc bấy giờ nhà tiên tri Elise lại nổi giận với vua? 근데 이게 우리에게도 해당되는 말씀입니다. Và đây cũng chính là cái lời Kinh Thánh là áp dụng đối với cả chúng ta đấy ạ. 이 상황이 어떤 상황이냐면요. Hoàn cảnh lúc bấy giờ là hoàn cảnh như thế nào ạ? 이 요아스가 다스리고 있던 이스라엘 나라가 아람에게 굉장히 학대를 받고 있을 때입니다. Lúc bấy giờ là cái thời điểm mà đất nước Israel do vua Joach đang cai trị này đang bị đàn áp rất mạnh từ quân Aram ạ. 13장 4절이요. Đoạn 13 câu 4 ấy ạ. 아람 왕이 이스라엘을 학대함으로 요아스가 여호와께 간구하매 여호와께서 들으셨으니 이는 저의 학대 받음을 보셨습니다. Nhưng khi Joacha khẩn xin ân huệ của Đức Giê-hô-va thì Đức Giê-hô-va nhậm lời vua vì ngài đã thấy cảnh dân Israel bị vua Aram áp bức. 자, 이스라엘은 아람의 학대를 받고 있습니다. Lúc bấy giờ Israel đang bị áp bức bởi Aram ạ. 이 요아스는 그런 이스라엘의 왕입니다. Mà Joach lại là vua của Israel đấy. 그러니까 왕이 정말 내 백성들을 사랑했다면요. Nếu như vua thực sự yêu thương dân chúng của mình ạ, 정말 그 아람이 질멸되기를 원했다면요. và thực sự muốn nếu như vua muốn tận diệt quân Aram đấy, 세 번만 치는 게 아니라 thì không phải là chỉ đập xuống đất có mỗi 3 lần, 뭐 5, 6번 치고 그 이상을 쳤어야 맞거든요. mà đáng ra là phải đập 5-6 lần và hơn thế nữa mới là phải lẽ. 왜냐하면 그 살은 구원의 살이니까요. Bởi vì cái mũi tên đó là mũi tên cứu rỗi, mũi tên chiến thắng ạ. 정말 아람이 진멸당하길 원했다면 Nếu như vua thực sự mong muốn là tiêu diệt hoàn toàn quân Aram, 예, 세 번이 아니라 5, 6번을 쳤어야 됐던 겁니다. thì không phải là chỉ đập mỗi 2-3 lần như thế mà đáng ra phải đập 5-6 lần mới đúng ạ. 근데 요아스 왕은 딱 세 번만 쳤어요. Nhưng mà vua Joach chỉ đập đúng 3 lần rồi dừng lại. 그래서요, 진짜 아람과의 전쟁에서 딱 세 번만 이겼습니다. Vậy nên đúng như việc vua đã đập xuống 3 lần như vậy thì vua chỉ thắng được quân Aram đúng 3 lần thôi ạ. 25절이에요. Câu 25 ạ. 요아스의 아들 요아스가 하사엘의 아들 베나단의 손에서 두어 성읍을 회복하였으니 이 성읍들은 자기 부친 요아스가 전쟁 중에 빼앗겼던 것이라. Thì Joach con Joacha lấy lại từ tay Ben-Hadad con trai Hasael các thành mà vua ấy đã đánh chiếm được trong cuộc chiến với vua cha là Joacha. Joach đánh bại Ben-Hadad 3 lần và khôi phục các thành của Israel. 예, 그다음에 같이 읽습니다. 요아스가 베나단을 세 번 쳐서 파하고 이스라엘 성읍들을 회복하였더라. 요아스가 베나단 이 암몬을 세 번 이겼습니다. Joach đã đánh bại Ben-Hadad 3 lần. 여기서 우리가 신앙생활의 중요한 것을 알 수 있습니다. Và ở đây chúng ta có thể biết được cái điều quan trọng ở trong đời sống đức tin ạ. 겸손 너무나 중요합니다. Sự khiêm nhường rất là quan trọng ạ. 순종 너무나 중요합니다. Và sự vâng phục cũng rất là quan trọng ạ. 그런데 또 한 가지 중요한 게요. Tuy nhiên có một điều quan trọng nữa, 네, 바로 원한이라는 것입니다. đó chính là nỗi oán hận ạ. 거룩한 원한이요. Đó là nỗi oán hận thánh khiết ạ. 그냥 원하는 게 아니고요. Không phải chỉ là oán hận bình thường ạ. 이게 안 되면 정말 죽을 것 같은 겁니다. Nếu như đây là cái nỗi oán hận mà nếu như mình không thực hiện được ạ, thì mình có vẻ mình sẽ chết mất ạ. 만약에 이 요아스가요. Giả sử nếu như Joach ạ, 이 암몬에 의해서 자기 아내나 딸이 정말 몹쓸 짓을 당했다면 세 번만 쳤겠습니까? 요아스 왕이 자기 아내나 딸이 암몬에게 몹쓸 짓을 당했다면 giả sử nếu như vợ và con gái của Joach mà bị mất đi tính mạng bởi quân Aram rồi, 그러면 세 번만 치지 않았을 거예요. thì có lẽ là Joach đã không có đập mũi tên xuống đất có 3 lần ạ.
사사 기드온을 아실 겁니다. Chắc là chúng ta cũng biết đến biết đến quan xét Gideon ạ. 그 기드온과 300 용사들은요. Gideon cùng với 300 dũng sĩ, 피곤했지만 적들을 끝까지 따라갔습니다. mặc dù mệt nhọc ạ nhưng vẫn đã đuổi theo kẻ địch đến cùng ạ. 이미 10만 명이 넘는 적들을 죽였지만 끝까지 쫓아갔습니다. Mặc dù trước đã giết chết được 100.000 tên kẻ địch rồi, thế nhưng mà dù vậy, dù mệt nhọc vẫn cứ bám đuổi theo để tận diệt đến cùng ạ. 그리고 그 적 미디안 왕 두 사람을 잡아서 죽였습니다. Rồi đã bắt được hai vua của Midian và đã giết chết ạ. 그 기드온과 300 용사들이 끝까지 그렇게 해서 할 수 있었던 이유가 무엇이었을까요? Lý do mà Gideon cùng với 300 dũng sĩ đã có thể làm được đến cùng như thế vậy là gì ạ? 예, 원한이었습니다. Đó là do cái nỗi oán hận ạ. 사사 기드온 그 내용이 어디 있을까요? 성경에 Cái nội dung nói về quan xét Gideon đó và 300 dũng sĩ nằm ở đâu ạ? 사사기서에 있겠죠. Ở trong sách các 네. quan xét đúng không ạ? 사사기 찾아보겠습니다. Chúng ta mở sách các quan xét ạ. 사사기 8장 Các quan xét đoạn 8. 사절 Quan xét đoạn 8 câu 4 ạ. 기드온과 그 쫓은 자 300이 요단에 이르러 건너고 비록 피곤하나 따르며 Gideon và 300 người đi với ông đến sông Giô-đanh và vượt qua sông. Dù mệt nhọc họ cũng cứ truy đuổi quân địch. 기드온과 300 용사들은 이미 전쟁을 끝냈습니다. Gideon và 300 dũng sĩ này đã kết thúc chiến tranh rồi ạ. 몸은 많이 피곤합니다. Lúc bấy giờ thì cơ thể đã rất là mệt nhọc rồi, 힘이 듭니다. rồi cũng cảm thấy mệt nữa. 그런데 포기하지 않습니다. Nhưng mà dù vậy họ cũng không từ bỏ. 적들을 계속해서 쫓아갑니다. Họ cứ truy đuổi quân địch đến cùng ạ. 10절에요. Câu 10. 이때에 세바와 살문나가 갈골에 있는데 동방 사람의 모든 군대 중에 칼든 자 12만 명이 죽었고 그 남은 1만 5천 명 가량은 그들을 쫓아 거기 있더라. Bấy giờ Sebach và Salmuna ở tại Cạt Cô với quân lính mình, khoảng 15.000 người là số quân còn sót lại của người phương Đông, vì 120.000 người có tài đánh kiếm đã bị giết. 이미 대적 12만 명을 죽였습니다. Ở trong số kẻ địch thì 120.000 người đã bị giết chết rồi ạ. 네. 그리고 그 미디안 두 왕이 도망을 가는데 계속해서 이 기드온과 300 용사는 추적하는 거예요. Rồi hai vua của Madian đã chạy trốn á, nhưng mà Gideon cùng với dũng sĩ của mình 300 dũng sĩ đó đã liên tục truy đuổi theo đến cùng ạ. 12절에요. Cho câu 12. 세바와 살문나가 도망하는지라 기드온이 추격하여 미디안 두 왕 세바와 살문나를 사로잡고 그 온 군대를 파하니라. Sebach và Salmuna, hai vua Madian chạy trốn, nhưng ông đuổi theo bắt được chúng, gây kinh hoàng cho cả đội quân của chúng. 기드온이 사로잡은 그 두 왕에게 이제 질문을 합니다. Và lúc bấy giờ thì Gideon có đặt ra câu hỏi với hai vua bị bắt này. 18절에요. Câu 18 ạ. 이에 세바와 살문나에게 묻되 너희가 다볼에서 죽인 자들은 어떠한 자이더뇨? 대답하되 그들이 너와 같아서 모두 왕자 같더라. Sau đó Gideon hỏi Sebach và Salmuna, những người mà các ngươi đã giết tại Thabor ra sao? Hai vua ấy đáp, chúng cũng như ông, mỗi người đều giống như hoàng tử. 19절 같이 읽습니다. Câu 19 đó chúng ta cùng đọc ạ. 가로되 그들은 내 형제 내 어머니의 아들이니라 내가 여호와의 사심으로 맹세하노니 너희가 만일 그들을 살렸다면 나도 너희를 죽이지 아니하였으리라 하고 이 기드온의 형제들이 이 미디안 왕들에게 의해서 죽은 겁니다. Tức là các anh em của Gideon đã bị các vua của Madian này giết chết ạ. 그러니까 기드온의 마음에는 사무치는 원한이 있는 것이죠. Vậy nên là trong lòng của Gideon đem theo cái nỗi oán hận thù khôn tả. 타협이 없는 거예요. Không thể thỏa hiệp được điều này. 끝까지 쫓아가는 거 보셔요. Nên chúng ta hãy nhìn vào hình ảnh Gideon đã truy đuổi theo đến cùng đi ạ. 원한이 있잖아요. Bởi vì có cái nỗi oán hận ạ. 우리는 어떻습니까? Còn chúng ta thì sao ạ? 우리에게 원한이 있습니까? Liệu rằng chúng ta có nỗi oán hận ấy không ạ? 정말 죄를 더 이상 짓지 않겠다라는 원한이 있습니까? Liệu rằng chúng ta có nỗi oán hận
hận thù rằng mình sẽ không bao giờ phạm tội nữa không ạ? 내가 이제 세상 것에 더 이상 매이지 않겠다라는 원한이 있습니까? Liệu rằng mình có cái nỗi oán hận là từ giờ trở đi mình sẽ không có bị quấn vào những cái thứ của thế gian nữa không ạ? 내가 정말 사랑하는 사람들을 정말 구원받기까지 포기하지 않겠다라는 원한이 있습니까? Và liệu rằng mình có nỗi oán hận khao khát rằng mình tuyệt đối sẽ không bao giờ từ bỏ những người thân thương của mình không ạ? mình truyền giảng cho họ không ạ? 내가 하나님의 영광을 위해서 정말 뜨겁게 살겠다라고 하는 원한이 있습니까? Rồi liệu rằng mình có cái nỗi oán hận khao khát rằng mình sẽ cố gắng để có thể sống theo ý muốn của Chúa hay không ạ? 원한이 있는 사람과요 없는 사람은 다릅니다. Người có nỗi oán hận và người không có nỗi oán hận thì khác nhau ạ. 분명히 하나님께서는요 Rõ ràng Đức Trời đã phán rồi ạ. 우리에게 열심을 품고 원한을 품고 신앙생활하라고 하셨습니다. Chúa có nói rằng là chúng ta hãy đem theo cái nỗi oán hận ở lòng sốt sắng và nhiệt thành mà thực hiện đời sống đức tin ạ. 로마서 12장 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Roma đoạn 12. 로마서 12장 Roma đoạn 12 11절입니다. câu 11 ạ. 로마서 12장 11절. Sách Roma đoạn 12 câu 11 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 부지런하여 게으르지 말고 열심을 품고 주를 섬기라. 부지런하여 게으르지 말고 같은 말이에요. Hãy nhiệt thành chớ lười biếng. Cái này là cái giống nhau thôi ạ. 열심을 품고 비슷한 말입니다. Rồi có tinh thần sốt sắng ở đây nó cũng giống nhau ạ. 주를 섬길 때 필요한 게 Khi mà phục vụ Chúa thì cần cái gì ạ? 부지런이고요. Cần sự nhiệt thành, 게으르지 않는 것이고요. không được lười biếng 열심이고 và có tinh thần sốt sắng ạ. 또 원한입니다. Và thêm một cái nữa là nỗi oán hận ạ. 그게 주님을 섬긴다라는 사람들에게 합당한 태도입니다. Đấy mới là những cái thái độ đúng đắn của những người thờ phượng Chúa ạ. 근데 이걸 모르면요. Tuy nhiên nếu như chúng ta không biết điều này, 미지근한 신앙을 가지고 있으면서도 현지의 신앙에 만족합니다. nên là có thể là trong thực tế đang đem theo cái đời sống đức tin hâm hầm nhưng lại thỏa mãn với cái đời sống hâm hầm ấy ạ. 나 이 정도면 잘하고 있어. Tôi làm đến cái mức này là tôi đang thực hiện tốt rồi. 왜 그런 생각이 드냐면요. Tại sao lại có suy nghĩ như vậy ạ? 원한이 없기 때문입니다. Bởi vì không có cái nỗi oán hận ạ. 이 성경의 기준은요. Tiêu chuẩn của Kinh Thánh là gì ạ? 우리가 어떻게 살아야 되냐면 Chúng ta cần phải sống như thế nào ạ? 예수님처럼이고요. Chúng ta cần phải sống giống như Đức Chúa Giêsu ạ. 그 예수님을 본받은 사도 바울처럼입니다. Và chúng ta cần phải sống giống như sứ đồ Phaolô là người đã noi gương Chúa ạ. 그게 기준입니다. Đấy mới là tiêu chuẩn ạ. 근데 그 기준을 모르고 Tuy nhiên nếu như chúng ta không biết đến tiêu chuẩn ấy, 우리가 원한이 없으면요. rồi chúng ta cũng không có cái nỗi oán hận, 그냥 미지근하게 살고 있으면서도 이 정도면 잘하고 있지라는 착각을 할 수 있습니다. thì chúng ta có thể nhầm lẫn rằng trong khi bản thân mình đang thực hiện một cái đời sống đức tin hâm hầm như vậy, nhưng lại nhầm lẫn rằng mình thực hiện được cái mức như thế này là mình đang thực hiện tốt rồi ạ. 고린도전서 11장이요. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 1. 고린도전서 11장 1절. Đoạn 11 câu 1 ạ. Cô-rinh-tô nhất đoạn 11 câu 1 ạ. 같이 읽겠습니다. Đoạn 11 câu 1 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau. 내가 그리스도를 본받는 자 된 것 같이 너희는 나를 본받는 자 되라. 맞아요? Đúng ạ. 내가 그리스도를 본받는 자, 과거에도 그랬고 지금도 나는 예수님을 본받고 있다. Tôi noi gương Đấng Christ ạ. Tức là quá khứ tôi cũng đã noi gương Đấng Christ và hiện nay tôi cũng đang noi gương Đấng Christ ạ. 나는 너희도 나를 본받는 자 되기를 원한다. Và tôi cũng mong muốn là anh em cũng có thể noi gương tôi như tôi đã noi gương Chúa. 이런 마음과 각오가 없잖아요. Nếu như không đem theo cái tấm lòng như vậy và đưa ra quyết tâm như thế, 그러면 우리는 현재의 신앙에 만족을 합니다. thì chúng ta sẽ cứ chỉ tự mãn, thỏa mãn với cái đời sống đức tin hiện tại thôi ạ. 실제로 예수님과 그리고 사도 바울 앞에 이렇게 비춰보면 우리가 너무 부족하잖아요. Thậm chí là trên thực tế chúng ta soi chiếu, so sánh mình với sứ đồ Phaolô như thế vậy thì mình còn đang, 우리가 너무 부족합니다. thì chúng ta còn đang rất là thiếu sót ạ. 예. 하나님께서는 죽도록 충성하라고 하셨습니다. Đức Chúa Trời thì có phán rằng hãy trung thành cho đến chết ạ. 죽도록 충성하라. Trung thành cho đến chết ạ. 정말 우리가 원한을 가지고 신앙생활하고 있을까요? Liệu rằng chúng ta có đang thực sự đem theo cái nỗi oán hận mà thực hiện đời sống đức tin hay không ạ? 혹시 우리도 3번만 치고 마친 적은 없을까요? Có khi nào là chúng ta cũng giống như Joach là đập mũi tên xuống có 3 lần rồi dừng lại hay không ạ? 5, 6번을 쳐야 되는데요.
Đáng ra là phải đập xuống 5-6 lần cơ mà. 아니 그 이상을 쳐야 되는데요. Và phải đập hơn thế nữa cơ mà. 그러면 우리를 통해서 하나님의 역사가 더 크게 나타날 수 있는데요. Nếu vậy thì thông qua chúng ta công việc của Đức Chúa Trời sẽ càng được bày tỏ lớn hơn nữa mà. 우리는 구원의 화살을 받은 사람들입니다. Chúng ta là những người đã nhận được cái mũi tên cứu rỗi rồi. 하나님께서 우리에게 수많은 약속의 말씀들을 주셨습니다. Và Đức Chúa Trời thì đã ban cho chúng ta vô vàn những cái lời hứa rồi ạ. 근데 우리가 원한을 갖고 신앙생활하지 않으니까요. Nhưng mà bởi vì chúng ta không mang theo cái nỗi oán hận mà thực hiện đời sống đức tin, 하나님의 능력이 더 이상 나타나지 않을 수도 있는 겁니다. nên là cái công việc của Đức Chúa Trời có thể là không được bày tỏ hơn nữa thông qua chúng ta. 하나님의 능력이 없어서가 아니고요. Không phải là do Đức Chúa Trời không có quyền năng, 우리가 원한을 품지 않아서요. mà là do chính chúng ta không mang theo cái nỗi oán hận ạ. 죄를 한번 생각을 해볼까요? Chúng ta hãy thử suy nghĩ đến tội lỗi nha. 우리 반복되는 죄에 계속 넘어질 때 있습니다. Có những lúc mà chúng ta cứ sa ngã, lặp đi lặp lại sa ngã vào cái tội lỗi mà mình đã vấp phạm ạ. 예. 그런데 왜 그 반복되는 죄에서 벗어날 수가 없는 걸까요? Nhưng mà vậy thì tại sao mình mãi không có thoát ra khỏi cái tội lỗi cứ lặp đi lặp lại đó ạ? 원한이 없는 거예요. Bởi vì mình không đem theo cái nỗi oán hận ạ. 내가 더 이상 죄에 지지 않겠다. Mình không mang theo cái nỗi oán hận rằng là từ bây giờ trở đi mình sẽ không phạm tội nữa. 내가 하나님 앞에 더 이상 시간을 낭비하지 않겠다. Rồi không có cái nỗi oán hận rằng là từ bây giờ trở đi mình sẽ không có lãng phí thời gian trước mặt Chúa nữa. 내가 더 이상 이렇게 비참하게 살 수는 없다. Mình không thể nào mà cứ sống một cách bi thảm như thế này nữa. 그런 원한이 없으니까요. Bởi vì không đem theo cái nỗi oán hận đó, 반복되는 죄에 걸려 넘어지는 겁니다. nên là cứ bị vấp phạm và cái tội lỗi mình lặp đi lặp lại rồi sa ngã vào đó ạ. 여러분 죄가 얼마나 무섭습니까? Thưa mọi người, tội lỗi thì đáng sợ biết bao ạ. 우리는 죄를 마약보다도 무서워해야 합니다. Thưa mọi người, chúng ta cần phải sợ tội lỗi hơn là sợ ma túy ạ. 죄는 줄과 같다고 했습니다. Bởi vì trong sách Kinh Thánh có miêu tả tội lỗi nó giống như là cái sợi dây ạ. 죄는 우리를 줄로 묶는 것처럼 딱 묶어버립니다. Bởi vì tội lỗi nó sẽ buộc chúng ta như cái sợi dây, nó trói chặt chúng ta lại. 그래서 우리가 가야 할 곳을 못 가게 하고요. Để nó khiến chúng ta không thể đi đến cái nơi mà chúng ta cần phải đến. 우리가 해야 할 일을 못 하게 Rồi 합니다. nó khiến chúng ta, nó trói chúng ta lại để chúng ta không thể làm những cái việc chúng ta cần làm ạ. 그 죄에 묶여 있으니까요. Bởi vì đang bị trói bởi tội lỗi đó rồi ạ. 성경에서 죄는 도적과 같다 그랬습니다. Trong sách Kinh Thánh thì có miêu tả rằng tội lỗi giống như kẻ trộm ạ. 도적은 귀한 걸 가져가잖아요. Kẻ trộm thì nó sẽ cướp đi cái thứ quý nhất đúng không ạ? 죄는 우리에게 있는 귀한 것을 빼앗아갑니다. Và tội lỗi nó cũng sẽ cướp đi những cái thứ quý giá của chúng ta. 하나님에 대한 사랑, Tình yêu hướng về Chúa này, 영혼을 향한 긍휼, hay là cái lòng thương xót hướng đến các linh hồn này, 복음을 향한 열정, hay là cái lòng sốt sắng nhiệt thành hướng đến tin lành ạ. 주님 뜻대로 살고자 하는 그 귀한 마음, Rồi cái tấm lòng quý giá muốn sống theo ý muốn của Chúa, 구원의 즐거움, rồi niềm vui của sự cứu rỗi, 자원하는 마음, tinh thần tự nguyện ạ. 너무나 중요한 것들이잖아요. Đó là những cái thực sự rất quan trọng đúng không ạ? 죄가 그 귀한 것들을 다 빼앗아가는 Nhưng 겁니다. mà tội lỗi nó cướp đi hết những cái thứ quý giá ấy ạ. 또 죄는 Rồi tội lỗi ạ, 병균과 같습니다. 병균. nó giống như con vi khuẩn ấy ạ. 문둥병자 있잖아요. Chẳng phải có những người bị mắc bệnh phong hủi hay sao ạ? 예, 우리의 감각을 사라지게 합니다. Nó khiến cho chúng ta bị mất đi cảm giác ạ. 어떤 감각입니까? Cảm giác gì ạ? 우리가 죄 가운데 있으면요. Khi mà chúng ta ở trong tội lỗi ạ, 내가 얼마나 하나님 앞에 무뎌졌는지 깨닫지 못해요. thì chúng ta sẽ không thể nhận biết ra được rằng mình đang bị chai lì biết bao nhiêu ở trước mặt Chúa. 영혼을 향한 사랑, 영혼을 향한 그런 사랑을 느끼지 못하고요. Rồi cũng không cảm nhận được cái tấm lòng hướng đến các linh hồn nữa. 말씀에 대한 감사함도, Thậm chí là cái sự cảm tạ về lời của Chúa cũng không có. 교회에 대한 감사함도, Rồi sự cảm tạ với hội thánh cũng không có. 형제자매들에 대한 감사함도 느끼지 못하게 됩니다. Rồi cũng không thể cảm nhận được cái tấm lòng cảm tạ đến các anh chị em ạ. 죄의 마음이 마비됐거든요. Bởi tội lỗi mà tấm lòng đã bị tê liệt rồi ạ. 욕심이 잉태한즉 죄를 낳고 죄가 장성한즉 사망을 낳느니라. Dục vọng xác thịt thì sinh ra. 네, 찾아봅시다. 야고보서 1장이에요. Chúng ta mở sách Gia Cơ đoạn 1 ạ. (15절) Câu 15 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 욕심이 잉태한즉 죄를 낳고 죄가 장성한즉 사망을 낳느니라. 죄는 작은 것으로부터 시작을 하지요.
Vâng, đúng vậy, tội lỗi nó bắt đầu từ điều nhỏ ạ. 욕심, 이 마음에서부터 출발을 합니다. Nó xuất phát từ cái tấm lòng là dục vọng xác thịt này. 근데 그걸 계속해서 품고 있으면요. Tuy nhiên nếu như cứ tiếp tục ôm giữ nó ạ, 하나님 앞에 회개하고 버리지 않으면 không ăn năn và bỏ nó đi trước mặt Chúa thì sao ạ? 결국 이 몸으로 그 욕심을 행하게 되죠. Thì kết cục là sẽ làm cái dục vọng đó bằng cái cơ thể này ra bên ngoài. 그리고 이제 거기에 묶여버리면요. Rồi nếu như mà bị trói ở đó thì sao ạ? 사망을 낳느니라. Thì sinh ra sự chết ạ. 예, 하나님 앞에 정말 죽은 사람처럼 구원받지 않은 사람들처럼 살아갈 수 있는 겁니다. Sẽ có thể là trở nên sống giống như người chưa nhận được sự cứu rỗi, người thế gian ạ. 그러니까요. 내가 죄를 죽이든지 아니면 내가 죄 때문에 죽는 겁니다. Vậy nên là chỉ một trong hai trường hợp thôi ạ. Một là mình giết chết tội lỗi, hai là mình bị giết chết bởi tội lỗi ạ. 죄가 이렇게 무섭습니다. Tội lỗi là đáng sợ như vậy đấy. 그런데 우리가 원한을 갖지 않으면요. Tuy nhiên nếu như vậy mà chúng ta vẫn không đem theo cái nỗi oán hận thì sao? 똑같은 잘못에 똑같이 넘어질 수 Thì 있습니다. chúng ta có thể lại bị sa ngã và đúng như và lại sa ngã vào cái lỗi lầm trước đó ạ. 어떤 그리스도인들은 이렇게 말했습니다. Có cơ đốc nhân nào đó thì đã nói như thế này. 만약에 내가 발이 없으면 Giả sử nếu như tôi không có chân 나는 이 손으로 죄와 싸우겠다. thì tôi sẽ dùng cái tay này để chiến đấu với tội lỗi. 그런데 내가 이 손이 없으면 Nhưng nếu như tôi không có tay 나는 내 이로 죄를 물어 뜯어버리겠다. thì tôi sẽ dùng răng của tôi để cắn đứt tội lỗi. 그런데 내가 이가 다 빠져버린다면 Và nếu như mà răng của tôi dụng hết rồi 나는 내 머리로 죄를 받아버리겠다. thì tôi sẽ dùng đầu để đập đá đẩy tội lỗi đi ạ. 야, 이거 진짜 원한이잖아요. Đấy là một cái nỗi oán hận đúng không ạ? 죄의 종이 되지 않겠다라는 각오입니다. Đấy là cái sự quả quyết tâm rằng mình sẽ không trở nên nô lệ cho tội lỗi nữa. 우리도 그런 원한이 필요하죠. Chúng ta cũng cần có cái nỗi oán hận ấy ạ. 내 죄가 예수님을 찔렀습니다. Chính tội lỗi của mình đã đâm vào Đức Chúa Giêsu. 왜 예수님이 손에 못이 박히셨냐면요. Tại sao tay của Đức Chúa Giêsu đã bị đóng đinh như vậy? 내 죄 때문입니다. Bởi vì tội lỗi mình đã phạm đấy ạ. 왜 예수님께서 발에 못이 박히셨냐면요. Tại sao chân của Đức Chúa Giêsu đã bị đóng đinh ạ? 내 죄 때문입니다. Bởi vì tội lỗi của mình đã phạm đấy ạ. 왜 예수님께서 머리에 가시관이 씌어졌습니까? Tại sao trên đầu của Đức Chúa Giêsu đã bị đội mão gai ạ? 예, 내 죄 때문입니다. Bởi vì tội lỗi của mình đấy ạ. 죄 이야기 말하는 사람도 그렇고 듣는 분들도 불편하죠. Nói về tội lỗi thì người nói hay là người nghe cũng cảm thấy không thoải mái ạ. 예, 사실인데요. Nhưng mà nó là sự thật ạ. 이보다 두려운 게 없는데요. Không có cái điều nào sợ hãi hơn điều này ạ. 근데 우리가 죄를 아무렇지 않게 생각하고 있다라는 것은 Nhưng mà cái việc mà chúng ta vẫn đang không lại xem thường tội lỗi như thế vậy. 같은 죄를 반복해서 짓고 있다라는 것은요. 원한이 없기 때문입니다. Cái việc mà chúng ta cứ đang tái phạm lại cái tội lỗi cũ như thế vậy thì đó có nghĩa là chúng ta đang không có nỗi oán hận đấy ạ. 세상을 향한 우리의 마음은 어떻습니까? Tấm lòng của chúng ta hướng đến thế gian thì như thế nào ạ? 혹시 세상 것을 즐기고 있습니까? Liệu rằng là mình có đang vui thích tận hưởng những cái thứ của thế gian hay không ạ? 혹시 이 세상과 세상을 사랑하는 마음은 없습니까? Liệu rằng là mình đang có cái tấm lòng yêu mến thế gian và những thứ thuộc về thế gian hay không ạ? 여러분 우리는 세상에 원한을 가져야 되잖아요. Thưa mọi người, chẳng phải là chúng ta phải đem theo cái nỗi oán hận đối với thế gian này hay sao? 이 마귀는요. Ma quỷ ấy ạ. 이 세상의 것을 가지고 우리 마음을 미혹했고 지금도 미혹하고 있습니다. Nó đã dùng những cái thứ của thế gian này để cám dỗ chúng ta. Hiện nay nó cũng đang dùng những thứ của thế gian để cám dỗ chúng ta đấy. 우리가 구원받기 전까지 크게 속았잖아요. Chẳng phải trước khi nhận được sự cứu rỗi chúng ta đã bị nó lừa một cú lớn hay sao? 이 세상께 단 줄 알았잖아요. 이 세상이 단 줄 알았잖아요. Và chẳng phải trước khi nhận được sự cứu rỗi chúng ta cứ tưởng rằng là thế gian này là tất cả hay sao? 우리가 속아도 완전 제대로 속았지 않습니까? Chẳng phải lúc đấy chúng ta đã định bị lừa hoàn toàn hay sao? 알고 보니까 마귀가 우리를 속인 거잖아요. 미혹한 거잖아요. Sau này chúng ta biết thì chúng ta mới nhận ra rằng hóa ra trước đó mình đã bị ma quỷ cám dỗ, mê hoặc và lừa dối ạ. 구원받지 않은 우리 가족들은 지금도 속고 있잖아요. Chẳng phải là gia đình của chúng ta, những người chưa nhận được sự cứu rỗi hiện nay vẫn bị nó lừa hay sao? 마치 이 세상이 즐거움을 주는 것처럼 Mọi người đang cảm nhận được rằng giống như là thế gian này sẽ đem lại cho niềm vui. 심각하지 않습니까? Chẳng phải rất nghiêm trọng hay sao? 근데 우리가 그런 원한이 없으면요. Nhưng mà nếu như chúng ta không có nỗi oán hận 세상을 사랑할 수도 있고요. thì chúng ta có thể yêu mến thế gian này 예, 세상에 빠질 수도 và 있습니다. chúng ta cũng có thể chìm đắm ở trong thế gian ạ. 하나님께서 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời có phán ạ. 이 세상과 이 세상 것을 사랑하지 말라. Chớ yêu thế gian cùng những gì trong thế gian ạ. 왜냐하면 세상을 사랑하면 Vì nếu các con yêu thế gian
하나님의 사랑이 그 속에 있지 아니하니. thì tình yêu thương của Đức Chúa Trời không ở trong anh em ạ. 우리가 세상을 사랑하는 만큼 하나님을 향한 사랑을 잃어가는 거예요. Chúng ta yêu thương thế gian bao nhiêu thì có nghĩa là chúng ta đánh mất đi cái tình yêu đối với Chúa bấy nhiêu ạ. 감사도 잃어가고 Cũng là đánh mất đi sự cảm tạ, 평안도 잃어가고요. đánh mất đi cả sự bình an. 어떻게 우리 형제자매님들 요즘 마음에 평강과 감사가 넘치십니까? Các anh chị em chúng ta thế nào ạ? Dạo gần đây trong lòng của chúng ta có tràn đầy niềm vui và sự bình an hay không ạ? Cảm tạ hay không ạ? 혹시 없으시다면 Giả sử nếu như đang không có ạ, 이유가 무엇일까요? thì lý do là gì ạ? 환경 때문이 아닙니다. Không phải là do môi trường ạ, 사람 때문도 cũng 아닙니다. không phải là do con người ạ, 내가 죄와 세상을 가까이 하고 있기 때문입니다. là do chính bản thân mình đang gần với tội lỗi và gần với thế gian này. 물론 어떤 힘든 고난 중에 계실 수도 있고요. Tuy nhiên là có thể là mình đang ở trong cái khổ nạn mệt mỏi nào đó. 여러분, 우리는요, 이 세상에 내가 더 이상 속지 않겠다라는 원한이 있어야 합니다. Thưa mọi người, chúng ta phải có cái nỗi oán hận rằng từ giờ về sau mình sẽ không để mình bị lừa bởi thế gian này nữa. 다니엘의 결심을 기억하실 거예요. Chắc là chúng ta cũng nhớ đến cái sự quyết tâm của Daniel ạ. 다니엘은 10대 때 저 멀리 바벨론의 포로로 잡혀갔습니다. Và thời thiếu niên lúc mà mới độ tuổi 10 đó thì Daniel đã bị bắt đi lưu đày ở sang Babylon ạ. 부모님이 살아 계신지 돌아가셨는지 확인할 방법이 없습니다. Lúc bấy giờ cũng không có cách để có thể xác nhận được xem là bố mẹ của mình còn sống hay không ạ. 이름이 바뀌었어요. Tên của Daniel còn bị đổi tên ạ. 원래 다니엘은 좋은 하나님을 향한 좋은 뜻이 있는데 이 우상 숭배하는 이름으로 이름이 바뀌었어요. Vốn dĩ tên của Daniel có cái ý nghĩa là thờ phượng Đức Chúa Trời. Thế nhưng mà đã bị đổi thành một cái tên là tên có ý nghĩa là thờ thần tượng ạ. 상황이 너무나 절망적이잖아요. Và lúc bấy giờ thì cái hoàn cảnh của Daniel đã trở nên rất tuyệt vọng rồi ạ. 네, 어쩔 수 없죠. 다니엘은 다 양보했습니다. Nhưng mà không còn cách nào khác. 다 받아들였어요. Daniel thì đều đón nhận hết cái hoàn cảnh đó, môi trường đó. 근데 다니엘은 받아들이지 않은 게 하나 있었습니다. Nhưng mà duy chỉ có đúng một cái Daniel không đón nhận ạ. 왕이 주는 그 음식이었습니다. Đó là những cái đồ ăn thức uống mà vua cho ạ. 다니엘은 똑똑했기 때문에요. Bởi vì Daniel thì thông minh ạ. 이제 똑똑한 그 미래의 일꾼으로 이렇게 뽑혔어요. Nên là ở đế quốc Babylon lúc bấy giờ đã chọn Daniel để huấn luyện thành trong tương lai sẽ trở thành một người tài giỏi ạ. 네, thông minh. 그래서 바벨론식의 교육을 시켜서 이스라엘로 보내서 이 바벨론의 사상과 문화와 이 정체를 이제 가르치게 하려고 교육시키게 하려고 그렇게 뽑혔습니다. Lúc bấy giờ Daniel đã được chọn để có thể dạy dỗ và giáo dục cho Daniel về những cái tư tưởng rồi xã hội cũng như là cái đường lối của Babylon để có thể về dạy lại cho người dân Israel ạ. 그래서 이제 뽑혀서 왕궁에서 교육을 받는데 그 왕이 주는 진미를 거절했잖아요. Đã được chọn vào và được giáo dục như vậy. Nhưng mà lúc bấy giờ thì Daniel đã từ chối những cái đồ ăn thức uống mà vua cho ạ. 예, 그 왕의 진미는요 성공의 지름길입니다. Bởi vì cái đồ ăn thức uống mà vua ban cho đó là cái con đường tắt của sự thành công đấy ạ. 그것만 잘 먹고 Chỉ cần ăn đồ ăn thức uống đấy thôi ạ. 예, 바벨론 왕의 말을 잘 들으면요, Chỉ cần nghe lời của vua Babylon 예, 앞으로 인생 아주 편안하게 살 수 있죠. là cuộc đời của Daniel về sau sẽ có thể sống thoải mái ạ. 다니엘은 결심했잖아요. Nhưng mà Daniel đã quyết định trong lòng rồi ạ. 내가 왕의 진미를 먹음으로 내 마음을 더럽히진 않겠다. Tôi sẽ không để lòng của tôi trở nên ô uế bởi vì ăn đồ ăn thức uống mà vua cho ạ. 내가 하나님 앞에서는 순결을 지키겠다. Tôi sẽ giữ cái sự thuần khiết của tôi trước mặt Đức Chúa Trời. 그게 다니엘이었습니다. Đấy là Daniel ạ. 우리 형제 자매님들도 여러 가지 세상의 유혹이 있을 수 있죠. Có thể là các anh chị em của chúng ta đang có nhiều những cái cám dỗ của thế gian này ạ. 내가 이번만 양심을 한번 접으면 Nếu Yang- như chỉ là lần này thôi mình đóng cái lương tâm của mình lại 위의 상사에게 더 사랑을 받을 수도 있는 길이 있습니다. tức là mình gác bỏ cái lương tâm của mình sang một bên lần này thôi thì mình có thể được cấp trên yêu quý ạ. 내가 이번 한 번만 내가 내 신앙을 양보하면 Tức là mình lần này chỉ một lần mình nhượng bộ cái đức tin của mình sang một bên. 이 다니엘과 같은 마음은요, Nhưng mà nếu như đem theo cái tấm lòng như Daniel ạ, 비록 내가 회사에서 손해를 보더라도, thì cho dù ở công ty mình có bị chịu thiệt đi chăng nữa, 내가 사람들의 비난을 받을지라도, rồi cho dù là mình có bị những người khác chỉ trích đi chăng nữa, 예, 세상으로부터 유혹으로부터 마음을 지키는 것이죠. thì mình có thể
giữ vững được cái tấm lòng của mình khỏi tội lỗi, khỏi những cái thứ của thế gian ạ. 예, 그게 원한을 가진 사람들의 신앙입니다. Đó là đức tin của những người đem theo nỗi oán hận ạ. 주님께서 그런 사람들을 집중하시죠. Và Chúa thì tập trung vào những người như vậy. 주님께서 그런 사람들을 잘 아시죠. Và Chúa thì biết rõ những người như thế ạ. 주님의 길을 열어주십니다. Và Chúa sẽ mở đường ra cho ạ. 주님께서 그 인생을 인도해 가십니다. Và Chúa sẽ dẫn lối cuộc đời của người ấy ạ. 다니엘의 삶을 살펴보십시오. Chúng ta hãy để ý đến cuộc đời của Daniel mà xem ạ. 그 누구보다 위대해졌습니다. Ông đã trở thành một cái cuộc đời vĩ đại hơn hết ạ. 하나님 앞에서 다른 사람들 앞에서요. Trước mặt Đức Trời và kể cả trước mặt những người khác ạ. 예, 그는 세상에 대한 원한이 있었던 사람이에요. Bởi vì ông là một người đã đem theo cái nỗi oán hận đối với thế gian này. 여러분 우리 교제에 참여하는 것도요. 원한을 가지고 교제 안에 붙어 있어야 합니다. Thưa mọi người, kể cả cái việc chúng ta tham gia thông công cũng như vậy, chúng ta cũng cần phải đem theo cái nỗi oán hận khao khát mà gắn chặt vào trong sự thông công ạ. 예수님께서는 우리에게 내 안에 거하라 명령하셨어요. Đức Chúa Giêsu thì đã ra lệnh với chúng ta rằng hãy cứ ở trong ta. 예, 교제 안에 우리가 있어야 공급을 받습니다. Chúng ta phải ở trong sự thông công chúng ta mới được cung cấp ạ. 말씀을 공급받습니다. Chúng ta mới được cung cấp lời của Chúa, 사랑을 mới được 공급받습니다. cung cấp tình yêu thương ạ, 은혜를 공급받습니다. mới được cung cấp ân điển ạ, 지혜를 mới 공급받습니다. được cung cấp sự khôn ngoan ạ, 주님 뜻대로 살고자 하는 그 마음을 공급받습니다. và mới được cung cấp cái tấm lòng là sẽ sống theo ý muốn của Chúa ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 우리에게 바쁜 일이 많이 찾아오죠. có nhiều việc bận rộn tìm đến với chúng ta 세상에 많은 힘든 일들이 찾아옵니다. và nhiều việc của đời này mệt nhọc đến với chúng ta. 근데 원한이 없으면요. Tuy nhiên nếu như chúng ta không có cái nỗi oán hận ạ, 예, 교제를 정말 한 번, 두 번 그 이상 빠질 수 있는 거예요. thì chúng ta có thể vắng mặt một buổi thông công, 2 buổi thông công, 3 buổi và có thể là hơn thế nữa ạ. 우리는요. 룩과 같은 마음을 가져야 합니다. Chúng ta cần phải đem theo cái tấm lòng khao khát như Luther ạ. 죽는 일이 아니면 저는 이 교제를 떠나지 않겠습니다. Nếu như không phải là việc khiến cho con chết thì con sẽ không bao giờ bỏ cái buổi thông công này. 룻기 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Luther ạ. 일장 16절. Luther đoạn 1 câu 16 ạ. 룻기 1장 16절입니다. Luther đoạn 1 câu 16 ạ. 루시 가로되 나로 어머니를 떠나며 어머니를 따르지 말고 돌아가라 강권하지 마옵소서. 어머니께서 가시는 곳에 나도 가고 어머니께서 유숙하시는 곳에서 나도 유숙하겠나이다. 어머니의 백성이 나의 백성이 되고 어머니의 하나님이 나의 하나님이 되시리니. Nhưng Luther thưa, xin đừng ép con lìa bỏ mẹ hoặc quay trở về. Mẹ đi đâu con sẽ đi theo đó. Mẹ ở nơi nào con sẽ ở nơi đó. Dân tộc của mẹ là dân tộc của con. Đức Chúa Trời của mẹ là Đức Chúa Trời của con. 룻은 이 시어머니를 통해서 하나님을 알게 됐습니다. Luther thông qua mẹ chồng của mình mà đã biết đến Đức Chúa Trời. 근데 이제 시어머니가 이스라엘 땅으로 베들레헴으로 돌아가려고 하는데요. Nhưng mà lúc bấy giờ khi mẹ chồng của Luther đang 시어머니가 mẹ chồng thì đang tính trở về lại quê hương là Israel. 룻에게 룻 너는 여기 사람이니까 여기서 그냥 다시 결혼해서 여기서 잘 먹고 잘 살아. Thì mẹ chồng có khuyên Luther rằng Luther con quê hương của con ở đây, thì con hãy cứ ở lại đây, con lấy chồng ở đây và cứ sống ở đây đi. 근데 룻이 원한이 있잖아요. 저는 떠나지 않습니다. Nhưng mà Luther đã đem theo cái nỗi oán hận khao khát. 어머니 가시는 곳에 저는 갑니다. Con sẽ không ở lại đây đâu, con sẽ cứ đi theo mẹ đến cùng, nơi mẹ đi con sẽ ở đó. 자, 17절을 같이 읽습니다. Câu 17 chúng ta cùng đọc ạ. 어머니께서 죽으시는 곳에서 나도 죽어 거기서 장사될 것이라. 만일 내가 죽는 일 외에 어머니와 떠나면 여호와께서 내게 벌을 내리시고 더 내리시기를 원하나이다. 예, 이건 원한이죠. Đây chính là nỗi oán hận đúng không ạ? 저는 죽는 일 외에 어머니를 떠나지 않겠습니다. Ngoại trừ cái chết ra thì con sẽ không bao giờ khiến vì lý do là khác khiến con lìa bỏ mẹ đâu. 예, 이걸 주변에 다른 이 모압 사람들이 봤다면요, 다 이상하게 생각했을 겁니다. Nếu như mà những người Moab xung quanh mà thấy được cái cảnh tượng này thì tất cả đều sẽ nghĩ Luther là kỳ lạ. 아니 고향을 떠나서 Rơi xa quê hương của mình, 그 모압 사람들을 싫어하는 그 이스라엘 땅에 가서 rồi đến cái vùng đất Israel là cái vùng đất mà người Moab ghét. 시어머니 Người Israel ghét người Moab. 가면 이제 시어머니를 섬겨야 되는데 Rồi qua đấy lại còn phải phụng dưỡng mẹ chồng của mình.
사람들이 비난하지 않았겠습니까? Thế thì chẳng phải lúc đấy á, người ta sẽ kiểu chỉ trích hay sao, chê bai hay sao? 근데 룬은 가겠다라고 하잖아요. Nhưng mà Luther vẫn quyết là con sẽ đi theo mẹ. 그녀의 운명이 어떻게 되었습니까? Và vận mệnh của Luther sau này đã ra sao ạ? 룻은 보아스를 만났고요. Luther đã được gặp Boaz ạ, 예수님의 족보에 들어왔습니다. và đã được mang tên ở trong gia phả của Đức Chúa Giêsu ạ. 여러분, 환경이 우리 운명을 결정하는 게 아니에요. Thưa mọi người, không phải hoàn cảnh môi trường quyết định nên vận mệnh của chúng ta đâu ạ. 우리의 선택이 우리의 미래를 결정합니다. Mà chính sự chọn lựa của chúng ta sẽ quyết định nên tương lai của chúng ta. 하나님이 살아계시니까요. Bởi vì Đức Chúa Trời tồn tại. 하나님이 모든 걸 알고 Bởi vì 계시니까요. Đức Chúa Trời biết hết tất cả mọi thứ ạ. 우리의 운명과 미래가 무엇에 의해 결정이 되는가? Nên là cái tương lai của chúng ta sẽ được quyết định dựa trên cái gì ạ? 선택입니다. Dựa trên sự chọn lựa của chúng ta hiện tại đấy. 하나님의 뜻에 따라서 선택할 때에 내 미래가 밝아지는 거예요. Nếu như chúng ta đưa ra sự lựa chọn theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì tương lai chúng ta sẽ được tươi sáng ạ. 예전에 이제 청년 때 어떤 형제님의 간증을 들었습니다. Ngày xưa vào thời thanh niên thì thầy đã được nghe lời làm chứng của một người anh em này ạ. 취업이 잘 안 되는 거예요. Mãi không có xin được việc ạ. 근데도 교회는 매일 나가니까요. Mà mỗi ngày đều đến hội thánh ạ. 그 형제님의 어머니가 뭐라고 했답니다. Xong rồi sau đó mẹ của người anh em đó thì có nói mắng người anh em ạ. 너 취업해야지. Con phải đi xin việc đi chứ. 뭐 하는 거니? Mà giờ con đang làm gì vậy? 그래도 그분은 계속해서 교제에 나오셨어요. Dù vậy người đấy vẫn tham gia thầm công ạ. 그분이 간증에서 이렇게 말했습니다. Và khi người anh em đấy làm chứng thì có nói như này. 제가 있어야 할 곳은 여기입니다. Nơi mà tôi cần phải ở đó chính là ở đây ạ. 또 제가 다른 교제에 가서 간증을 들었는데요. Rồi thầy cũng đến một buổi nhóm khác và cũng được nghe một cái lời làm chứng như thế này. 어떤 형제님의 아버지 못하고 돌아가셨어요. Tức là bố của một người anh em này chưa nhận được sự cứu rỗi mà đã qua đời ạ. 그 마음이 얼마나 참 슬픔이 컸겠습니까? Thế thì tấm lòng của người anh em đấy thì đau buồn và lớn đau buồn biết bao. 어떻게 주변에서 위로를 할 수가 없잖아요. Và những người xung quanh cũng không thể nào mà an ủi được nữa. 근데 그분이 뭐라고 간증했냐면, Nhưng mà người anh em đấy đã làm chứng gì ạ? 제가 이해는 되지 않지만, Mặc dù tôi không hiểu tại sao lại như vậy, nhưng 전 교제를 떠나지 않겠습니다. mà tôi cũng tuyệt đối không bao giờ rời bỏ sự thông công. 너무 멋진 마음이잖아요. Đó là một cái tấm lòng rất đẹp đúng không ạ? 우리가 원한을 품고 교제 안에 거해야 되는 거예요. Chúng ta cần phải đem theo cái nỗi oán hận khao khát đó mà ở trong sự thông công ạ. 내가 취업이 잘 안 될지라도, Cho dù là mình không có xin được việc đi chăng nữa, 결혼을 못 할지라도, cho dù là mình không có thể kết hôn đi chăng nữa, 내 삶 가운데 너무나 많은 어려움이 찾아올지라도요. và cho dù ở trong cuộc sống của mình có nhiều những cái việc rất khó khăn xảy đến với mình đi chăng nữa, 우리가 교제를 떠날 수는 없는 겁니다. nhưng mà chúng ta thì tuyệt đối không thể nào mà rời xa sự thông công được ạ. 근데 혹시 우리도 Nhưng mà giả sử nếu như chúng ta 요아스 왕이 3번만 친 것처럼 cũng đã chỉ đập xuống dưới đất 3 lần giống như Joach, 그렇게 원한을 품지 않고 교제에 나오진 않았는가? không đem theo cái nỗi oán hận đó mà đến tham gia thông công như thế vậy. 예, 주일 오후까지 참석하는 게 맞죠. Đáng ra là phải tham gia đến hết cả cái buổi thông công buổi chiều mới là đúng, đúng 수요 không ạ? 말씀도 공급받는 게 맞죠. Rồi được cung cấp lời của Chúa vào bài giảng tối thứ tư đó mới là đúng ạ. 내가 그 모임들을 참석을 했다면 Nếu như mình đã tham gia vào những cái buổi nhóm đó 하나님으로부터 더 많은 공급을 받았을 겁니다. thì có lẽ là mình cũng đã nhận được cái sự cung cấp nhiều hơn nữa đến từ Chúa rồi. 그렇죠? Đúng không ạ? 그러면 우리가 더 힘차고 용기 있게 신앙생활 했을 수 있는 Như 거예요. vậy thì chúng ta có thể đem theo cái sức mạnh đó mà có thể dũng cảm, dạn dĩ mà thực hiện đời sống đức tin mạnh mẽ hơn nữa ạ. 우리는 교제에 참여하는 거에 있어서도 5, 6번은 쳐야 합니다. Rồi trong cái việc mà tham gia thông công như thế vậy thì chúng ta cũng cần phải đập xuống đất những 5-6 lần thì mới được ạ. 말씀을 접할 때도 그렇습니다. Và khi mà tiếp xúc với lời của Chúa cũng như thế ạ. 말씀을 들을 때, 말씀을 읽을 때도요. Lúc mà chúng ta nghe bài giảng hay là lúc mà chúng ta đọc kinh thánh cũng như vậy ạ. 그냥 앉아 계시는 분들이 있고 정말 원한을 품고 앉아 계시는 분들이 있습니다. Cũng có những người khi mà nghe bài giảng chỉ ngồi không như vậy thôi, nhưng mà cũng có những người mà thực sự đem theo cái tấm lòng khao khát và lắng nghe. 제가 그런 간증 몇 번 들었습니다. Thầy cũng đang nghe nhiều lần cái lời làm chứng như vậy rồi ạ. 제가 주일 아침에 하나님께 기도를 드렸습니다. Và buổi sáng chủ nhật tôi đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời. 하나님, 오늘 저에게 필요한 말씀을 꼭 내려주세요. Đức Chúa Trời xin Chúa sáng chủ nhật hôm nay Ngài hãy nhất định giáng cho chúng con lời của Chúa cần thiết. 제가 꼭 붙잡아야 될 말씀을 저에게 내려주세요. Xin Chúa hãy ban cho con lời của nhất định cần phải nắm giữ. 저 정말 주님 뜻대로 살고 싶습니다. Con thực sự muốn sống theo ý muốn của Chúa. 그렇게 기도를 하고 들었더니요. Nếu người đó có làm chứng nhé, là khi mà cầu nguyện như vậy rồi nghe bài giảng ạ, 진짜 하나님께서 꼭 필요한 말씀을 주셨다라는 겁니다. thì thực sự là Đức cho bản thân lời kinh thánh cần thiết ạ. 우리가 그런 경험 많이 하잖아요.
Chẳng phải chúng ta cũng đã trải nghiệm nhiều điều đó rồi hay sao? 그냥 앉아 있는 것과 원한을 품고 앉아 있는 것은 확실히 다릅니다. Chỉ cứ ngồi không như vậy thôi, với cái việc mà ngồi nghe mà đem theo cái tấm lòng khao khát, oán hận như thế vậy, thì cái việc đón nhận lại được hoàn toàn khác nhau ạ. 그러죠. Đúng không ạ? 주유소에 기름 넣으러 가도요. 주유소에 기름을 넣으러 갔습니다. Khi mà đi đổ xăng cũng vậy. 주유하는 그 직원분이 기름을 넣어주려면은 내가 뚜껑을 열어야 합니다. 기름통에. Để nhân viên đổ xăng có thể đổ xăng vào cho xe của mình ấy, thì mình phải mở nắp của xăng ra, đúng không ạ? 주유소에 가도요. 뚜껑 안 열면 기름을 못 넣어줘요. Dù mình đã đến trạm xăng rồi nhưng mình không có mở nắp ra thì không thể nào mà đổ xăng vào được ạ. 그렇죠. Đúng không ạ? 기름이 있어야 오토바이가 달릴 수 있잖아요. Mà xe máy thì phải có xăng thì nó mới chạy được ạ. 똑같습니다. Tương tự như vậy, 교회 오셔서도요. dù đến hội thánh đi chăng nữa 기름통의 뚜껑을 여는 것처럼 마음을 여셔야 합니다. thì chúng ta cũng cần phải mở tấm lòng ra, giống như là mở nắp xăng ra để đổ xăng vào. 이 시간 하나님께서 내게 어떤 말씀을 주실까? Và thời gian này Đức Chúa Trời sẽ ban cho mình lời gì đây? 하나님은 우리가 하나님 뜻대로 살아가길 원하시는데요. Đức Chúa Trời thì muốn chúng ta sống theo ý muốn của Ngài. 우리를 늘 교육해 주시잖아요. Ngài luôn luôn dạy dỗ chúng ta. 가장 중요한 게 말씀인데 Và cái điều quan trọng nhất ở đây là lời của Chúa. 과연 오늘은 어떤 말씀을 주실까? Rốt cuộc là hôm nay Chúa sẽ ban cho mình lời gì đây? 예, 다르잖아요, 마음이. Cái tấm lòng nó đã khác rồi, đúng không ạ? 마리아는 참 말씀을 사모했던 여인이었습니다. Maria là thực sự Mary là một người phụ nữ thực sự khao khát lời của Chúa. 이 마르다가요, 이제 예수님과 제자들을 집에 이렇게 초대를 해서 식사 대접을 해드리려고 했습니다. Lúc đấy khi mà Mathe, chị gái của Mary, mời Đức Chúa Giêsu và các môn đồ của Ngài đến nhà mình và tiếp đãi như vậy, tiếp đãi bữa ăn. 아, 둘이 자매예요. 마르다가 언니, 마리아가 여동생입니다. Hai người đấy là chị em ạ. Mathe là chị, còn Mary là em. 근데 혼자서 최소 예수님 플러스 12제자 13명 성인 남자 식사를 준비하려니 마음이 분주하잖아요. Mấy người ạ? 예, 최소 예수님 한 명에 12제자니까 성인 남자만 13명이잖아요. Nếu mà tính ra số lượng người là Đức Chúa Giêsu và 12 môn đồ của Ngài thì ít nhất cũng phải là 13 người trưởng thành đâu. Mà để có thể tiếp đãi được cho bằng đấy người như vậy thì cũng cần phải chuẩn bị nhiều. 청년들은 또 잘 먹잖아요. Mà kiểu thanh niên thì ăn khỏe nữa. 마음이 너무 분주한 거예요, 마르다가. Thế nên là Mathe càng bận rộn hơn ạ. 근데 자기 여동생 보니까 마리아는 예수님 그 발 아래 앉아서 말씀을 듣고 있거든요. Nhưng mà khi mà Mathe nhìn thì lại thấy là em gái của mình lại đang ngồi ngay dưới chân của Đức Chúa Giêsu và nghe Chúa nói ạ. 예, 마르다 마음에 불평이 Thế 올라왔습니다. nên lúc bấy giờ thì trong lòng của Mathe đã nảy sinh cái nỗi bất bình ạ. 예수님, Đức Chúa Giêsu ơi, 좀 마리아에게 얘기를 해서 저 좀 도와달라고 좀 말 좀 해주십시오. Chúa nói với em gái con là Mary kia nhanh chóng đi đến giúp con với. 예, 마리아는 그런 얘기 듣고도 꼼짝하지 않습니다. Mặc dù đã nghe như vậy rồi mà Mary cũng không có nhúc nhích một tí nào. 말씀 듣는 게 너무 중요했거든요. Bởi vì cái việc nghe lời của Chúa quan trọng như vậy ạ. 그러니까 나중에 마리아가 300데나리온 되는 향유 옥합을 예수님께 부어드리잖아요. Và sau này chẳng phải là Mary đã đập bể cái bình dầu thơm đắt có trị giá là 300 denier để sức lên cho Chúa hay sao? 말씀을 잘 들으시는 분들이 결국 예수님께 영광을 돌립니다. Những ai mà lắng nghe bài giảng kỹ ạ, thì cuối cùng người ấy sẽ dâng vinh quang lên cho Chúa. 말씀을 읽는 것도 마찬가지입니다. Việc đọc kinh thánh cũng giống như vậy ạ. 우리가 만약에 세 번만 요하스가 세 번 친 것처럼 말씀에 소홀했다면요. Giả sử nếu như chúng ta chỉ giống như Joach đọc có 3 lần thôi mà chúng ta chỉ chảnh mảng đối với lời của Chúa như vậy, 이제는 우리가 5, 6번 아니 그 이상 쳐야죠. thì bây giờ chúng ta cần phải đập 5-6 lần và hơn thế nữa chứ ạ. 정말 말씀 읽는 시간을 묵상하는 시간을 가장 귀하게 여겨야죠. Thực sự phải coi trọng cái thời gian đọc sách kinh thánh và suy ngẫm lời của Chúa là quan trọng nhất ạ. 할 수 있습니다. Bởi vì mình có thể làm được ạ. 제가 어떤 그 80이 넘으신 어르신 형제님을 알고 있는데요. Và thầy thì có biết được một người anh em đã hơn 80 tuổi rồi ạ. 그분이 성도 교제밤 때 어떤 걸 하셨냐면 성경 암송을 하셨어요. Và người anh em đấy trong cái đêm thông công thánh đồ thì đã có cái tiết mục gì ạ? Đã có cái tiết mục là đọc thuộc lòng kinh thánh ạ. 성경 한 장을 암송하셨습니다. Người anh em ấy đã đọc thuộc lòng một đoạn kinh thánh ạ. 그분은 다리에 힘이 많이 없으셔서 걷는 그 자세도 불편해 보이거든요. Bởi vì người anh em đấy bây giờ không còn khỏe mạnh nữa nên cũng không có sức để mà bước đi ạ. 근데 나이가 드셨으니 집중도 잘 안 되실 거 아니에요. Và có tuổi rồi nên là cũng không thể nào mà tập trung được, đúng không ạ? 근데 성도 교제연 할 때 성경 한 장을 암송하셨습니다. Nhưng mà vào đêm thông công thánh đồ, người anh em ấy đã học thuộc lòng một đoạn kinh thánh ạ. 근데 저 그거 보면서 진짜 대단하시다. Và khi mà nhìn vào điều ấy thì thầy thực sự cảm thấy rất là thán phục ạ. 할 수 있다니까요.
Bởi vì chúng ta có thể làm được ạ. 우리가 말씀을 지금보다 더 가까이 할 수 있다면요. Nếu như chúng ta nếu như chúng ta gần gũi với gần gũi với Kinh Thánh hơn so với bây giờ thì sao? 우리는 하나님의 사람으로 더욱 온전해질 겁니다. Thì có lẽ là cái tấm lòng yêu thương Chúa của Đức Chúa Trời của chúng ta sẽ càng trở nên trọn vẹn hơn ạ. 기도도 그렇죠. Việc cầu nguyện cũng giống như vậy. 기도도 그냥 기도가 아니라 원한을 가진 기도가 필요합니다. Không phải là cứ chỉ cầu nguyện không thôi, mà thực sự trong việc cầu nguyện chúng ta cũng phải đem theo cái nỗi oán hận, khao khát mà cầu nguyện ạ. 네, 몇 번 기도해 보니 안 돼서 포기하는 게 아니고요. Không phải là cầu nguyện một vài lần nó thấy không được rồi từ bỏ ạ. 기도 응답이 지연되니 낭망하는 게 아니고요. Rồi không phải là nản lòng khi mà cái sự ứng đáp cho lời cầu nguyện của mình bị chậm trễ, 응답 받을 때까지 기도하는 것이죠. mà cứ cầu nguyện cho đến khi được ứng đáp chứ ạ. 그게 믿음이고요. Đấy mới là đức tin ạ. 그게 원한을 가진 신앙입니다. Đấy mới là một cái đời sống đức tin đem theo nỗi oán hận ạ. 누가복음 18장이요. Chúng ta mở sách Luca đoạn 18 ạ. 1절에 Đoạn 18 câu 1 ạ. 누가복음 18장 1절에 Luca đoạn 18 câu 1 ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 항상 기도하고 낭망치 말아야 될 것을 저희에게 비유로 cầu 하여. nguyện luôn, chớ hề nản lòng. 예수님 말씀입니다. Đây là lời mà Đức Chúa Giêsu đã phán ạ. 항상 기도하고 낭망하면 안 된다. Phải cầu nguyện luôn, chớ hề nản lòng. 그러면서 이제 비유를 들어주시는데요. Và sau đó thì Chúa đã lấy một cái ví dụ ẩn dụ. 한 도시에 과부가 있었습니다. Có một bà quá ở một thành phố này. 그 당시 과부는요, 사회적인 약자입니다. Vào thời đại xã hội lúc bấy giờ thì bà quá là kẻ yếu ở trong xã hội đấy ạ. 뭐 지금이야 과부들도 취업할 수 있죠. Bên xã hội ngày nay thì dù là bà quá chừng nữa vẫn có thể đi làm việc được ạ. 그때는 그런 게 어렵습니다. Nhưng mà vào xã hội thời bấy giờ thì khó. 그리고 도시의 과부니까요, Và là bởi vì là bà quá ở trong thành phố ạ. 삶이 더 어려울 수밖에 없잖아요. Vậy nên là cái đời sống có thể là càng khổ hơn ạ. 한우에서 월급 1,000만 동 받는 거랑 시골에서 월급 1,000만 동 받는 건 금액은 같지만 완전히 다르잖아요. Nhận lương 10 triệu ở Hà Nội với nhận lương 10 triệu ở quê ấy, mặc dù là cái số tiền là giống nhau, thế nhưng mà cái đời sống hoàn toàn khác nhau, đúng không ạ? 그러니까 너무 힘든 그 과부인데 원한이 있었습니다. 원수가 있었어요. Là một bà quá rất là khổ cực như vậy, nhưng bà ấy đã đem theo một cái nỗi oán hận ạ. 어떤 일인지 모르겠어요. Mặc dù là không biết là uất ức oán hận vì điều gì ạ. 근데 그걸 해결해 줄 수 있는 사람이 그 도시에 딱 한 명인데 재판관입니다. Nhưng mà cái người duy nhất có thể giải quyết cho cái nỗi oan uất ức đó của bà là chỉ là vị viên quan ở thành phố này. 근데 이 재판관이 좋은 사람이 아니에요. Nhưng mà viên quan ở thành phố này lại không phải là một người tốt ạ. 하나님을 두려워하는 사람이 아닙니다. Ông ấy không phải là một người kính sợ Đức Chúa Trời ạ. 사람을 무시하는 사람이에요. Là một người xem thường Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 사람들이 와도요 이렇게 잘 무시하고 돌려보냈던 사람인데요. Ông vốn dĩ là một người, dù người khác có tìm đến với ông đi chăng nữa thì ông cũng coi thường rồi đuổi về ạ. 근데 이 과부는 그 재판관을 계속 찾아간 겁니다. Tuy nhiên bà quá này đã liên tục tìm đến trước cửa nhà quan ạ. 재판관이 아침에 밥 먹고 있으면 집 앞에 가가지고 재판관님, Buổi sáng sớm quan đang ngồi ăn sáng thì bà quá đến gõ cửa. Quan ơi. 네, 아침에 이제 법원에 출근하러 가려고 그러면 저 뒤에서 이렇게 또 보고 있는 거죠. 재판관님. Rồi ăn xong rồi bây giờ là đang đi làm trên đường đi đến quan tòa để làm việc thì cái bà quá này cứ lẽo đẽo theo đằng sau cứ nói quan ơi. 아, 재판관이 너무 귀찮은 거예요. Thì quan này cảm thấy rất là phiền ạ. 이게 안 되겠다. Đây là quan mình nghĩ rằng cứ như này không ổn rồi. 이 과부가 날 너무나 귀찮게 하니까 그냥 빨리 원한을 들어줘야겠다. 소원을 Cái 들어줘야겠다. bà quá này làm phiền ta quá nên là ta phải nhanh chóng nghe xem là bà ấy oan cái gì để giải quyết cái nỗi oan đó của bà mới được. 그래야 내가 좀 편히 쉴 수 있겠다. Phải như vậy thì ta mới có thể thoải mái hơn. 예, 예수님께서 이런 비유를 들어주시면서 Đức Chúa Giêsu đã lấy một cái ví dụ như thế vậy. 진짜 예수님이 하시려고 했던 말씀이 7절입니다. Rồi cái lời mà Chúa thực sự muốn nói ở đây đó là ở trong câu 7 ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 하물며 하나님께서 그 밤낮 부르짖는 택하신 자들의 원한을 풀어주지 아니하시겠느냐? 저에게 오래 참으시겠느냐? 예. 하나님은 사람을 무시하시는 분이 아니시죠. Đức Chúa Trời Ngài không phải là đấng không xét xử công minh ạ. 하나님은 사람을 너무나 사랑하십니다. Đức Chúa Trời là đấng rất yêu thương con người ạ. 하나님께서 우리를 사랑하셔서 우리를 구원해 주셨습니다. Bởi vì Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta nên Ngài đã cứu rỗi chúng ta. 자신의 독생자를 십자가에 내어 주셨습니다. Ngài đã phó con một của Ngài ở trên thập tự giá. 우리를 thay cho 그만큼 chúng ta. 사랑하시는 거예요.
Có nghĩa là Ngài yêu thương chúng ta đến nỗi như vậy ạ. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi ạ, 독생자를 주셨으니 đã ban con một của Ngài ạ, 있는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이라. để ai tin con ấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời ạ. 이 원래 우리는 영벌, 지옥에 가야 마땅한 사람들인데요. Vốn dĩ chúng ta là những người phải chịu hình phạt đời đời và ở trong địa ngục mới là đúng ạ. 하나님은 그걸 원하지 않으셨잖아요. Nhưng mà Đức Chúa Trời không muốn như vậy. 내가 하나님을 알기도 전에, Ngay cả trước khi chúng ta biết đến Đức Chúa Trời, 내가 하나님을 섬기기도 전에, ngay cả trước khi chúng ta thờ phượng Chúa, 내가 복음을 안 듣겠다고 여러 번이나 거절했는데 lúc đấy là chúng ta cũng đã từ chối nhiều lần về cái việc là tôi không muốn nghe bài giảng, không muốn nghe tin lành đâu. 이미 하나님께서는 2000년 전에 예수님을 보내주셔서 우리 모든 죄를 다 씻어주셨잖아요. Nhưng mà trước đó, cách đó 2000 năm trước, Đức Chúa Giêsu đã đến và đã chết và tẩy sạch hết mọi tội lỗi cho chúng ta rồi. 그 하나님께서 Và Đức Chúa Trời ấy ạ, 밤낮 부르짖는 택하신 자들, 하나님의 자녀들의 기도를 안 들어주시겠느냐 물어보시는 거예요. Ngài mới hỏi rằng Đức Chúa Trời Ngài lại chẳng xét xử công minh cho những người được chọn của Ngài là kẻ ngày đêm kêu xin Ngài mà lại trì hoãn cứu giúp họ sao ạ? 원한 풀어주시죠. Tức là Chúa sẽ giải những cái nỗi oan, nỗi uất hận của chúng ta. 8절에요. Trong câu 8 ạ. 내가 너에게 이르노니 속히 그 원한을 풀어주시리라. 그러나 인자가 올 때에 세상에서 믿음을 보겠느냐 하시니라. Ta bảo các con, Ngài sẽ mau chóng xét xử công minh cho họ. Tuy nhiên, khi con người đến, liệu Ngài còn thấy đức tin trên mặt đất chăng? 원한을 풀어주시리라. Mau chóng xét xử công minh ạ. 속히. Mau chóng ạ. 그런데 믿음을 보겠느냐? Nhưng mà liệu ta đến ta còn thấy đức tin trên mặt đất không? 누가 원한을 가지고 끝까지 기도할 수 있냐면요. Ai là người mới có thể đem theo nỗi oán hận và cầu nguyện đến cùng ạ? 예, 믿음을 가진 사람입니다. Đó là người có đức tin ạ. 하나님을 정말 신뢰하는 사람입니다. Là cái người mà thực sự tin cậy vào Chúa ạ. 하나님을 정말 믿는 사람입니다. Là người thực sự tin vào Đức Chúa Trời ạ. 스로보니게 여인은 딸이 귀신이 들렸어요. Con gái của người phụ nữ Sorobaben đã bị quỷ ám ạ. 딸이 귀신에 들렸으니 얼마나 엄마로서 힘들었겠습니까? Con gái bị quỷ ám như vậy mà làm mẹ thì sẽ cảm thấy khổ sở, đau đớn biết bao. 예수님을 찾아갔습니다. Và người phụ nữ này đã tìm đến Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님 도와주십시오. Đức Chúa Giêsu ơi, xin hãy giúp đỡ con. 예수님 도와주십시오. Chúa ơi, xin hãy giúp đỡ con. 근데 예수님이 대답을 안 해주시거든요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã không trả lời ạ. 아, 예수님 도와주십시오. Đức Chúa Giêsu ơi, xin hãy giúp đỡ con. 아, 그런데 그 개들에게, 그러니까 아들에게 줄 떡, 자식들에게 줄 떡을 개들에게 주는 건 마땅치 않다. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu có trả lời rằng lấy bánh của con cái mà cho chó ăn là điều không phải ạ. 야, 정말 어떻게 보면 무시를 당한 거잖아요. Có thể thấy là người phụ nữ này đang bị coi thường, đúng không ạ? 근데 그건 예수님이 그 여인을 무시한 게 아닙니다. Nhưng mà cái lời đấy của Đức Chúa Giêsu không phải ý muốn coi thường người phụ nữ này đâu ạ. 그 당시 예수님과 함께 있었던 사람들의 마음을 그렇게 알려주신 거예요. Mà Đức Chúa Giêsu nói như vậy là để cho biết cho biết được cái tấm lòng của những người thời đấy là như thế nào. 네, 그들은 이방인들을 무시했거든요. Bởi vì những người Do Thái thời đó là xem thường dân ngoại. 근데 스로보니게는 이방인이지만 믿음이 크잖아요. Mặc dù người phụ nữ Sorobabe này là một người ngoại bang nhưng mà có đức tin lớn, đúng không ạ? 네, 그 부스러기 같은 은혜만이라도 저에게 베풀어 주십시오. Người phụ nữ này đã xin với Đức Chúa Giêsu rằng dù chỉ là những cái mẩu vụn rơi từ trên bàn xuống tôi, xin cũng hãy cho con chó này xin cho con được ăn ạ. 네, 그러니까 하나님에 대한 믿음이 있잖아요. Tức là người phụ nữ này đã có tấm lòng hướng đến Đức Chúa Giêsu. 하나님 사랑에 대한 믿음이 있잖아요. Đã có cái tấm lòng hướng đến Đức Chúa Trời. 하나님 능력에 대한 믿음이 있잖아요. Đã có cái đức tin vào quyền năng của Đức Chúa Trời. 예수님께서 그 여인의 믿음을 칭찬하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu thì đã khen ngợi đức tin của người phụ nữ ấy. 믿음을 보겠느냐? Liệu ta còn có thấy đức tin ở trên mặt đất không? 원한을 가지고 끝까지 기도하는 사람이 믿음 있는 사람입니다. Người nào mà đem theo cái nỗi oán hận và cầu nguyện đến cùng thì người ấy mới là người có đức tin ạ. 그러니까요, 여러분, 기도 응답이 더디더라고 낭망하지 마셔요. Thưa mọi người, cho dù là cái sự ứng đáp trong lời cầu nguyện của mình có chưa được xảy đến và đang đến chậm trễ đi chăng nữa thì chúng ta cũng chớ hề nản lòng ạ. 포기하지도 마셔요. Rồi cũng đừng từ bỏ ạ. 실망하지도 마셔요. Cũng đừng thất vọng ạ. 3번만 두드리고 멈추지 마셔요. Rồi đừng có đập 3 lần rồi dừng lại ạ. 5번, 6번, 아니 이루어질 때까지 우리가 두드려야죠. Chúng ta phải đập 5 lần, 6 lần. Không như thế mà chúng ta phải đập cho đến khi được
hoàn tất ạ? 야곱처럼 끝까지 하나님께 매달려야죠. Chúng ta cần phải bám chặt vào Đức Chúa Trời, giống như Job chứ ạ? 야곱. Giống như Jacob chứ ạ? 야곱은 하나님께 축복을 받는 쪽으로 이겼던 사람입니다. Jacob là một người đã giành phần thắng trong cái việc cầu xin sự chúc phước từ Đức Chúa Trời. 우리도 Và chúng ta cũng vậy. 원한을 가진 기도를 계속해서 해야 하는 Chúng 것입니다. ta phải liên tục đem theo cái lời cầu nguyện với cái lòng khao khát oán hận ạ. 우리 많은 기도 제목들 있잖아요. Chẳng phải trong lòng chúng ta có những cái đề mục cầu nguyện hay sao? 멈추시면 안 됩니다. Chúng ta không được dừng nó lại. 그리고 정말 우리가 중요한 원한이 바로 전도에 대한 원한입니다. Và thực sự cái nỗi oán hận quan trọng nhất đối với chúng ta ở đây đó là nỗi oán hận khao khát để truyền giảng ạ. 왜 요아스가 3번만 치고 멈췄을까요? Tại sao vua Joách chỉ đập 3 lần rồi dừng lại? 아마 안 될 거야. 우리가 어떻게 아람을 이겨라는 생각이 있었을 수도 있어요. Và có thể là do vua Joách đã có cái suy nghĩ rằng chắc là không được đâu, chúng ta chắc là sẽ không thể nào mà thắng được quân Aram đâu. 우리도 그럴 때 있지 않습니까? Chẳng phải chúng ta cũng có thể có suy nghĩ giống như vậy hay sao? 우리 아버지 안 돼. Bố của mình chắc không được đâu. 이번엔 안 돼. Lần này chắc không được đâu. 그 안 된다라고 생각하는 게 원한이 없는 것이죠. Cái đem theo cái suy nghĩ là không được đâu như vậy thì có nghĩa là không đem theo cái nỗi oán hận rồi ạ. 이미 포기해버린 Chứ 것이잖아요. gì đã từ bỏ rồi ạ. 믿음도 없는 것이고 Điều đó chứng tỏ rằng không có đức tin 원한도 없는 것이고 và lại còn cộng thêm nữa là không có nỗi oán hận ạ. 하나님께 불가능한 일이 있겠습니까? Đối với Đức Chúa Trời có điều gì là bất khả năng không ạ? 우리가 만약에 3번만 찾아갔다면 지금까지는 Nếu như cho đến hiện nay chúng ta đã chỉ từng đập có 3 lần thôi 5번, 6번, 7번 또 찾아가야죠. thì bây giờ chúng ta cũng còn phải đi tìm đến những 5, 6 lần, 7 lần chứ ạ. 어쩌면 우리가 5번, 6번 찾아가지 않았기 때문에 그분들이 구원을 못 받았을 수도 있습니다. Có thể là do chúng ta không tìm gặp họ những 5, 6, 7 lần như vậy nên là họ đã không nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리가 조금 더 찾아갔다면, Nếu như chúng ta đã tìm đến họ thêm nữa thì sao? 우리가 한 번 더 권했다면 Nếu như chúng ta đã khuyên họ thêm một lần nữa thì sao? 그분들의 마음이 열렸을 수도 있잖아요. Thì có thể là tấm lòng của họ cũng đã mở ra rồi ạ. 그러죠. Đúng không ạ? 사도 바울은요. Sứ đồ Phaolô ạ. 루스드라성에서 전도를 하다가 돌에 맞았습니다. Trong lúc đi truyền giảng ở thành Lystra thì đã bị ném đá chết ạ. Đã bị ném đá. 네, 사람들이요 바울 죽은 줄 알았어요. Và những người lúc bây giờ tưởng Phaolô chết rồi. 그래서 그 루스드라성에서 사도 바울을 이렇게 데리고 와서 밖에 누워놨습니다. Rồi khiêng sứ đồ Phaolô ra bên ngoài thành và vất ở đấy ạ. Thành Lystra vất ở bên ngoài. 네, 근데 이제 사도 바울이 다시 깨어났죠. Và sau đó thì Phaolô lại tỉnh dậy ạ. 다시 루스드라성으로 들어갑니다. Thì Phaolô lại đi vào lại trong thành Lystra ạ. 이거 원한이죠. Đấy là nỗi oán hận đúng 내가 không ạ? 돌에 맞더라도 Cho dù là mình có bị ném đá đi chăng 나는 nữa, 루스드라성 사람들에게 복음을 전하겠다. thì dù vậy mình cũng vẫn sẽ truyền giao tin lành cho những người ở trong thành Lystra này. 우리가 전도하다 보면 돌에 맞진 않지만 Khi mà chúng ta đi truyền giảng thì mặc dù chúng ta không bị ném đá, 비난을 들을 수 있죠. nhưng mà chúng ta có thể bị người ta chỉ trích, chê bai, 욕을 들을 수 và 있습니다. chúng ta cũng có thể bị người ta chửi ạ, 맞을 수도 cũng 있습니다. có thể bị đánh ạ. 근데 거기서 끝나는 건 원한이 없는 거고요. Nhưng mà nếu chúng ta chỉ dừng lại tại đó thì có nghĩa là chúng ta không đem theo nỗi oán hận khao khát ạ. 사도 바울처럼 Giống như sứ đồ Phaolô ạ. 그래도 나는 복음을 전하겠다. Dù vậy tôi vẫn sẽ đi truyền giao tin lành. 다시 한번 그들에게 복음을 전할 수 있다면 그건 정말 원한이 있는 겁니다. Nếu như mà tôi có thể truyền giảng được thêm cho họ một lần nữa thì đó mới là cái tấm lòng khao khát đem theo nỗi oán hận ạ. 사도행전 20장이요. Chúng ta mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 20. (24절입니다) Đoạn 20 câu 24 ạ. 사도행전 20장 24절 Công vụ các sứ đồ đoạn 20 câu 24 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 나의 달려갈 길과 주 예수께 받은 사명 곧 하나님의 은혜의 복음 증거하는 일을 마치려 하면은 나의 생명을 조금도 귀한 것으로 여기지 아니하노라. 진짜 바울이 이렇게 사셨잖아요. Thực sự chẳng phải sứ đồ Phaolô đã sống như vậy hay sao? 내가 복음 전하는 일을 위해서는 내 생명을 아끼지 않겠다. Tôi chẳng kể sự sống mình là quý, miễn sao là truyền ra được tin lành. 제가 구원받고 얼마 지나지 않아서 이 말씀을 알게 되었는데 이 말씀이 너무 좋았습니다. Sau khi mà thầy nhận được sự cứu rỗi không được bao lâu thì thầy biết đến câu kinh thánh này và thầy đã rất thích câu kinh thánh này ạ. 네, 이 말씀대로 살고 싶었는데요. Và thầy lúc đó thầy có tấm lòng là muốn sống theo như lời kinh thánh này.
신앙생활 하다가 제 자신을 바라보니까 Nhưng mà khi thực hiện đời sống đức tin, nhìn nhận lại bản thân, 아니 생명은커녕 과연 나에게 있는 시간, 물질 얼마나 복음을 위해서 사용하고 있는가 이렇게 돌아보게 되더라고요. thì cũng xem xét lại chính bản thân mình rằng là không phải là mạng sống, tính mạng của mình, mà hiện nay liệu rằng là mình có đang hy sinh được cái thời gian và vật chất mà mình đang có cho được bao nhiêu cho công tác truyền giao tin lành. 그래도 우리가 꿈은 비전은 크게 가져야죠. Dù vậy thì chúng ta vẫn phải đem theo một cái ước mơ lớn, đem theo cái tầm nhìn lớn, đúng không ạ? 이제는 정말 복음 전하는 일에 아끼면 안 되죠. Thực sự từ bây giờ trở đi mình không có được tiếc trong cái việc truyền giao tin lành nữa. 그렇죠? Đúng không ạ? 우리 그리스도인들이 이 마음이 있지 않습니까? Chẳng phải cơ đốc nhân chúng ta có tấm lòng như này hay sao? 그래서 전도할 때도 원한이라는 게 필요합니다. Thế nên trong khi truyền giảng cũng cần phải có cái nỗi oán hận. 중간에 포기하는 것은 원한이 없는 거예요. 원한이 없는 거예요. Từ bỏ giữa chừng thì đó không phải là có nỗi oán hận khao khát đâu ạ. 예수님께 중풍병자를 메고 왔던 사람들이 있었습니다. Đã có những cái người mà khiêng người bại liệt đến trước mặt Đức Chúa Giêsu ạ. 근데 예수님 주변에 사람들이 너무 많은 거예요. Và trước mặt Đức Chúa Giêsu thì có rất là nhiều người. 이 영혼을 예수님 앞으로 인도해주고 싶은데 Mình muốn đưa cái linh hồn này đến trước mặt Chúa, nhưng mà 예수님의 만져주심을 바라고 예수님 앞으로 데려가고 싶은데 사람이 많으니까요 거기를 못 들어가는 겁니다. muốn đem người này đến trước mặt Đức Chúa Giêsu để được Đức Chúa Giêsu chạm vào và chữa lành cho. Nhưng mà ở trước mặt lại có rất là nhiều người. 어쩔 수 없네 그냥 가자 한 게 아니에요. Nhưng mà những người đấy không phải là thấy cái hoàn cảnh lúc bấy giờ như vậy rồi nghĩ rằng thôi không có cách nào khác rồi, thôi đi về. Không phải như vậy. 예수님이 계신 그 집 지붕을 뜯어버렸습니다. Mà họ đã dỡ luôn cả mái nhà mà Đức Chúa Giêsu đang ngồi trong đấy ạ. 중풍병자를 그 침상채로 이렇게 내렸습니다. Rồi thòng giường của người bại liệt đang nằm xuống tận trước mặt Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님께서 그들의 믿음을 보셨어요. Và Đức Chúa Giêsu đã thấy được cái đức tin của họ. 치유해 주셨잖아요. Và chẳng phải là Chúa đã chữa lành cho hay sao? 그들은 그걸 보고 기뻐했을 겁니다. Và có lẽ là khi mà họ nhìn thấy người bệnh được chữa lành như thế vậy thì rất là vui mừng ạ. 그죠? Đúng không ạ? 하나님께서 그 마음을 믿음을 보신다니까요. Tức là Đức Chúa Trời Ngài nhìn vào tấm lòng và đức tin đấy ạ. 얼마나 원하느냐? Mình khao khát được bao nhiêu? 얼마나 원하느냐? Mình khao khát bao nhiêu ạ? 내 가족들이 구원받기를 얼마나 원하느냐? Và mình mong muốn là gia đình của mình nhận được sự cứu rỗi được bao nhiêu? 어디까지 우리가 해봤느냐? Và chúng ta đã thử làm đến mức nào rồi? 원한이 있는 사람은 계속 그냥 가는 거예요. Người nào mà đem theo cái nỗi khao khát oán hận đó thì sẽ đi đến cùng ạ. 구원받을 때까지. Cho đến tận khi mà người đấy nhận được sự cứu rỗi ạ. 누가복음 12장입니다. Chúng ta mở sách Luca đoạn 12. 49절에요. Đoạn 12 câu 49 á. 여기 예수님이 정말 원하시는 게 기록되어 있습니다. Ở đây thì thực sự đã ghi chép là cái điều mà Đức Chúa Giêsu mong muốn ạ. 누가복음 12장 49절. Luca đoạn 12 câu 49 á. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 내가 불을 땅에 던지러 왔노니 이 불이 이미 붙었으면 내가 무엇을 원하리요? 예, 예수님이 원하시는 게 무엇입니까? Điều mà Đức Chúa Giêsu mong muốn là gì ạ? 불이 붙는 거예요. Đó là lửa cháy lên ạ. 어디예요? Cháy lên ở đâu ạ? 어디예요? Ở đâu ạ? 예, 우리 마음이에요. Trong lòng của chúng ta. 예수님이 십자가에서 돌아가시고 부활하신 이후에 성령님이 강림하셨습니다. Sau khi Đức Chúa Giêsu chết trên thập tự giá và sống lại thì rồi thăng thiên thì Đức Thánh Linh đã giáng xuống ạ. 성령님께서 120명의 마음에 정말 들어오셨습니다. Đức Thánh Linh thực sự đã đi vào trong lòng của 120 người. 그들의 마음에 불이 붙었습니다. Và lòng của họ đã được bén lửa. 그들은 복음을 열심히 전했습니다. Và họ đã chăm chỉ đi truyền giao tin lành. 3,000명이 구원받고요. 3.000 người đã nhận được sự cứu rỗi. 5,000명이 5.000 구원받고요. người đã nhận được sự cứu rỗi. 사도 바울은 3차 전도 여행을 떠나고요. Rồi sứ đồ Phaolô đã có cái chuyến truyền giảng đến lần thứ 3. 그 복음이 그렇게 전해져서 우리에게까지 온 거예요. Và tin lành được truyền giao từ thời đó cho đến như thế vậy nên là mới đến được chúng ta, tin lành mới đến được chúng ta như ngày nay ạ. 마음에 그 불이 붙었던 사람들이 복음을 전해서 우리에게까지 온 겁니다. Nhờ có những người mà đã được bén lửa trong lòng như vậy truyền giao tin lành nên là tin lành mới được đến với chúng ta. 그 마음에 원한이 있으셨던 분들이 복음을 전해서 우리에게까지 온 겁니다. Bởi vì có những cái người mà đã đem theo cái nỗi khao khát oán hận như vậy truyền ra tin lành nên là tin lành mới được truyền ra đến tận chúng ta. 이제는 Vậy bây giờ thì sao?
우리가 이 불을 전해야죠. Bây giờ thì chúng ta phải đem cái ngọn lửa này đi mà truyền giao chứ ạ. 우리가 마음에 불이 붙어서 복음을 전해야죠. Chẳng phải là lửa cũng phải được bén vào trong lòng của chúng ta mà chúng ta đi truyền giao tin lành hay sao? 우리 주님이 지금 그걸 원하시잖아요. Bây giờ Chúa của chúng ta đang mong muốn điều ấy ở chúng ta. 이 불이 붙었으면 내가 무엇을 원하리요? Nếu lửa cháy lên rồi ta còn ước ao gì nữa ạ? 그러니까 우리가 마음에 원함을 품고요. Nếu như mà chúng ta đem theo cái nỗi oán hận ở trong lòng 정말 복음을 힘차게 và 전한다면 thực sự chúng ta dốc hết sức để truyền giao tin lành, 주님이 너무나 기뻐하시는 겁니다. Chúa sẽ cảm thấy rất vui mừng ạ. 그걸 주님이 보고 싶어 하시는 거예요. Và Chúa thì muốn thấy được cái hình ảnh đó ạ. 우리에게. Tự ở chúng ta. 자, 진짜 수양이 얼마 안 남았어요. Thực sự là hội tu dưỡng mùa hè không còn lại bao lâu nữa ạ. 우리 하나님께서 함께 하시는 학예 수양회가 곧 다가왔습니다. Và hội tu dưỡng mùa hè, nơi mà Chúa ở cùng với chúng ta đang đến gần rồi ạ. 그러죠? Đúng không ạ? 진짜 우리 원한을 품고 더욱 전도해 봅시다. Thực sự là chúng ta hãy đem theo cái tấm lòng khao khát, nỗi oán hận để mà truyền dạc hơn nữa đi ạ. 한 번 더 권해 봅시다. Hãy thử khuyên một lần ạ, một người ạ. 한 번 더 전해 봅시다. Rồi thử truyền giao thêm một lần nữa ạ. 원한을 품고요. Đem theo cái nỗi oán hận này, 포기하지 말고요. đừng từ bỏ 낭망하지도 và 말고요. đừng nản lòng ạ. 하나님이 계시니까. Bởi vì Đức Chúa Trời 하나님이 도와주시니까 và Đức Chúa Trời sẽ giúp đỡ cho ạ. 우리 또 해봅시다. Thì chúng ta hãy tiếp tục nhé. 여러분, 우리가 쉬면 하나님도 쉬십니다. Nếu như chúng ta nghỉ thì Đức Chúa Trời cũng nghỉ ạ. 근데 우리가 쉬지 않으면요. Tuy nhiên nếu như chúng ta không nghỉ ngơi ạ, 하나님도 쉬지 않고 일하셔요. thì Đức Chúa Trời Ngài cũng sẽ không nghỉ ngơi mà Ngài sẽ tiếp tục làm việc ạ. 그러니까 하나님께서 역사하시느냐 그렇지 않느냐는 우리에게 달려 있습니다. Đức Chúa Trời có làm việc hay không là phụ thuộc ở chúng ta đấy ạ. 이사야 62장 Chúng ta mở sách Ê-sai đoạn 62. 6절 7절입니다. Câu 6 câu 7. 예루살렘이여 내가 너의 성벽 위에 파수꾼을 세우고 그들로 종일 종야에 잠잠치 않게 하였느니라. 너희 여호와로 기억하시게 하는 자들아 너희는 쉬지 말며. Hỡi Jerusalem, trên các tường thành ngươi, ta đã đặt lính canh suốt cả ngày đêm, họ sẽ không bao giờ nín lặng. Hỡi những kẻ nhắc nhở Đức Giê-hô-va, đừng nghỉ ngơi chút nào, 너희는 쉬지 말며. cũng đừng để Ngài nghỉ ngơi. 우리가 쉬지 않을 때 하나님도 쉬지 못하십니다. Nếu như chúng ta không nghỉ ngơi thì Đức Chúa Trời Ngài cũng sẽ không nghỉ ngơi ạ. 7절 같이 읽습니다. Câu 7 chúng ta cùng đọc ạ. 또 여호와께서 예루살렘을 세워 세상에서 찬송을 받게 하시기까지 그로 쉬지 못하시게 하라. 그로 쉬지 못하시게 하라. Đừng để Ngài nghỉ ngơi ạ. 한 사람이 구원받는 것은 하나님의 도우심이 반드시 필요합니다. Để mà một người nhận được sự cứu rỗi thì nhất định cần phải có sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời. 하나님의 도움이 없으면 절대 한 사람이 구원받지를 못해요. Nếu như không có sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời thì một người ấy không thể nào nhận được sự cứu rỗi ạ. 그러니까 하나님께서 쉬지 못하시고 우리를 도우시게 하려면 Vậy nên nếu như mà chúng ta muốn Đức Chúa Trời không nghỉ ngơi và muốn được Ngài giúp đỡ thì sao? 너희는 쉬지 말며. Thì các con cũng đừng nghỉ ngơi ạ. 10절이에요. Câu 10 ạ. 성문으로 나아가라 나아가라. 백성의 길을 예비하라. 대로를 수축하고 수축하라. 돌을 제거하라. 만민을 위하여 길을 들라. Hãy đi qua các cổng thành, hãy dọn đường cho dân chúng, hãy đắp đường cái, hãy giật sạch đá, hãy dựng một ngọn cờ cho các dân. 성문으로 나아가고 길을 만들고 Đi ra các cổng thành rồi làm đường đi, 만민을 위하여 복음의 깃발을 들고요. rồi hãy đem tin lành đến cho muôn dân. 우리가 할 수 있는 걸 하는 겁니다. Những cái việc gì chúng ta có thể làm được thì chúng ta phải làm ạ. 그럴 때 하나님께서 구원의 역사로 화답해 주십니다. Khi mà chúng ta làm những cái việc chúng ta cần phải làm như vậy thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ báo đáp lại chúng ta bằng 네, 도와주십니다. Ngài sẽ giúp đỡ chúng ta trong công tác truyền giáo tin lành. 예, 이제부터는 우리가 3번만 치고 멈추면 안 되겠죠? Từ bây giờ trở đi mà chúng ta không được đập 3 lần rồi dừng lại nhé. 네, 5번, 6번 아니 그 이상을 쳐야 되겠습니다. Mà phải là 5-6 lần, mà không những thế phải còn hơn cả thế ạ. 우리가 그동안 주님의 능력을 얻지 못했던 이유 중에 하나는요. Một trong những cái lý do mà thời gian qua chúng ta đã không đón nhận được quyền năng của Chúa là gì ạ? 원한이 부족했기 Đó 때문입니다. là bởi vì chúng ta thiếu cái nỗi oán hận ạ. 근데 우리가 원한을 품고 지금부터 행한다면 Tuy nhiên nếu như chúng ta đem theo cái nỗi oán hận đó và bây giờ chúng ta thực hiện thì sao? 교제 참석을 하고 Thì chúng ta cũng sẽ tham gia vào sự thông công. 말씀을 듣고 읽고 Chúng ta cũng đọc kinh thánh và nghe bài giảng, 기도하고 cầu nguyện, 전도하면요. truyền giảng ạ. 예, 주님 도와주십니다. Thì Chúa sẽ giúp đỡ ạ. 주님의 역사를 우리가 볼 수 Và chúng 있습니다. ta có thể thấy được cái công việc của Chúa ạ.
기도하고 마치겠습니다. Cầu nguyện kết thúc ạ. 하나님, 저에게 많은 약속들을 주심에 감사드립니다. Đức Chúa Trời, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con nhiều những cái lời hứa chúc phước. 우리 하늘교회가 주님을 기쁘시게 하는 교회가 되기를 원합니다. Chúa, chúng con mong muốn rằng Hội Thánh Hà Nội của chúng con sẽ có thể trở thành một hội thánh làm đẹp lòng Chúa. 주님께 영광을 돌리는 교회가 될 수 있도록 Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để chúng con có thể trở thành một hội thánh dâng vinh quang cho Ngài. 그 일에 저희 모두를 귀히 사용해 주시옵소서. Xin Chúa Ngài cũng hãy sử dụng chúng con trong công việc ấy. 저희 모두가 주님께 귀히 쓰임 받다가 주님 배울 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để tất cả chúng con đều nhận được sự sử dụng quý giá từ Chúa mà gặp Ngài. 수양회를 앞두고 있습니다. Chúng con đang đứng trước hội tu dưỡng mùa hè. 저희가 이 수양회를 위해 마음을 모으고 더욱 협력할 수 있도록 붙들어 주시옵소서. Chúa hãy nâng đỡ chúng con để chúng con có thể hiệp lực lại cùng với nhau và đồng một lòng hơn nữa cho vì hội thảo kinh thánh hội tu dưỡng mùa hè lần này. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.